여기 예수님께서 이제 헌금하는 모습을 보셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nhìn thấy hình ảnh dâng hiến à? 여러 부자들도 많은 돈을 헌금했고요. Cũng có nhiều người giàu dâng hiến nhiều tiền à? 또 그 중에는 가난한 과부도 있었습니다. Và trong số đó thì có một bà quá nghèo à? 이 가난한 과부는요, 진짜 가난한 사람, 너무 가난한 Và 사람. bà quá này là một người rất nghèo à? 예, 두 렙돈을 드렸는데, Bà đã dâng 2 đồng tiền nhỏ à? 이 렙돈은 이스라엘 화폐 중에 가장 작은 단위입니다. Hay còn gọi là lepta. Lepta chính là đơn vị tiền tệ nhỏ nhất ở Israel à? 두 렙돈, 곧 한 고드란트라고 그랬는데, Trong một bản dịch khác có nói là 2 lepta tương ứng với 1 cô-đan-te. 고드란트는 로마 화폐 중에 가장 작은 단위고요. Cô-đan-te là đơn vị tiền tệ nhỏ nhất trong tiền tệ của Roma. 성인의 하루 품삯을 1데나리온이라고 이야기합니다. Người ta nói rằng tiền công làm việc của một người trưởng thành một ngày sẽ là 1 denier. 그런데 이 한 렙돈은요, Và 1 lepta ở đây 128분의 1 데나리온이에요. nó chỉ bằng 1/128 denier. 그러니까 두 데나리온은 Mà 2 lepta ở đây 64분의 하루 품삯의 64분의 1이죠. 하루 품삯의 64분의 1입니다. thì nó chỉ chiếm là 1/64 cái tiền công làm việc một ngày thôi ạ. 그러면은 우리가 하루에 뭐 20만 동, 30만 동을 번다고 하면 Ví dụ như một ngày chúng ta kiếm được 200 hoặc 300 nghìn một ngày đi ạ. 얼마 정도 될까요? Nếu vậy thì là sẽ kiếm cái số tiền này nó chiếm khoảng bao nhiêu ạ? 만 동도 안 되는 돈인데요. Nó là một cái số tiền còn chưa đến 10 nghìn ạ. 아주 작은 돈을 하나님께 드렸다는 겁니다. Bà quá này đã dâng một số tiền rất nhỏ lên cho Chúa ạ. 그런데 예수님께서는 Nhưng mà Đức Chúa Giêsu 이 가난한 과부가 드린 두 렙돈이 가장 큰 돈이다라고 칭찬을 해주셨습니다. đã khen ngợi rằng 2 đồng tiền nhỏ của bà quá này là bà đã dâng nhiều nhất trong số những người dâng ở đây ạ. 이때에 많은 부자들이 많은 돈을 헌금했습니다. Lúc này cũng có nhiều người giàu dâng rất nhiều tiền ạ. 그런데 예수님은 이 가난한 과부가 가장 많이 넣었다고 말씀해 주셨어요. Nhưng Đức Chúa Giêsu lại nói rằng bà quá nghèo là người dâng nhiều nhất ạ. 이것은 사람들이 보는 시각과 하나님이 보는 시각이 다르다는 것을 우리에게 알려주는 것입니다. Điều này cho chúng ta thấy được rằng ánh nhìn của Đức Chúa Trời và ánh nhìn của con người thì khác nhau ạ. 예수님은 분명히 다른 것을 보고 계시는 겁니다. Rõ là Đức Chúa Giêsu nhìn vào cái sự khác biệt ở đây ạ. 이 가난한 과부는요, 가장 적게 넣은 사람이에요. Rõ là bà quá này là người dâng ít nhất ạ. 그런데 가장 많이 넣었다. Nhưng mà Chúa lại nói rằng bà là người dâng nhiều nhất ạ. 이게 맞을 거예요. Điều này là đúng ạ. 예수님은 이 부자들과 가난한 과부를 대조해 놓고 계시는 겁니다. Đức Chúa Giêsu đã để những người giàu và bà quá này đối với lại nhau để so sánh ạ. 세상에는 부자들이 많이 있습니다. Ở trên thế gian này thì có nhiều người giàu ạ. 진짜 부자들이 많아요. Có rất là nhiều những người vô cùng giàu ạ. 어떤 사람이 차를 끌고 지나가는데 Cũng có người là chạy xe ngang qua đường ạ. 그 차가요, 아파트 한 채 가격입니다. Và giá của cái xe đấy ngang với một căn chung cư ạ. 아파트 한 채 되는 자동차. Người ta chạy một con xe mà ngang tiền giá với một căn chung cư ạ. 그 자동차가 지나다니더라고. Và có cái con xe hơi đấy nó chạy qua. 얼마나 돈이 많으면, 그죠? Họ nhiều tiền đến mức nào mà dùng những chiếc xe như vậy đúng không ạ? 돈 많은 사람들이 많이 있습니다. Ở trên thế gian có những người rất nhiều tiền ạ. 물론 돈 많은 것 자체가 나쁜 것은 아닙니다. Đương nhiên, chính việc nhiều tiền không phải là điều xấu à? 좀 열심히 살았다고 하는 증거죠. Cái việc mà họ nhiều tiền đó là chứng cứ của việc họ cũng đã sống siêng năng chăm chỉ đúng không ạ? 그런데 중요한 것은 Nhưng mà một điều quan trọng 하나님 보실 때에 과연 누가 진정한 부자가 되느냐. trong mắt Đức Chúa Trời ai mới là người giàu thực sự ạ? 이 세상에 뭐 돈만 많다고 부자가 아니고요. Ở trên thế gian này không phải cứ nhiều tiền mới là giàu ạ. 많은 것을 공부하는 지식의 부자도 있고 Cũng có những người học nhiều, giàu về tri thức ạ. 또 많은 쾌락을 즐기며 사는 쾌락의 부자도 있고 Cũng có những người tận hưởng nhiều thú vui, giàu có về thú vui ạ. 명예를 자랑하고 사는 명예 부자도 있습니다. Cũng có người khoe khoang tự hào về những danh vọng của mình, có người giàu về danh vọng ạ. 자기가 가진 것을 자랑하고 사는 그 모든 사람이 다 부자죠.
Và cũng có những người là tự hào về nhiều cái mà mình đang có ạ. Có rất là nhiều người giàu có trên nhiều lĩnh vực ạ. 누가복음에도 Ở trong sách Luca ạ, 많은 부자들이 나오잖아요. cũng nói đến nhiều người giàu đúng không ạ? 누가복음 12장에는 Ở trong Luca đoạn 12 ạ, 여러 해 쓸 물건을 많이 쌓아둔 그 부자가 나옵니다. có người giàu đã tích lũy của cải của mình dành sử dụng cho nhiều năm đúng không ạ? 그 사람도 열심히 살았습니다. Người đó cũng đã sống chăm chỉ ạ. 그런데 하나님은 뭐라고 하셨어요? Tuy nhiên Đức Chúa Trời đã nói với người giàu đó là gì ạ? 어리석은 자여, Hỡi kẻ dại, 오늘 밤에 내 영혼을 도로 찾으리니 그리하면 내 예비한 것이 네 것이 되겠느냐. chính đêm nay linh hồn ngươi sẽ bị đòi lại, vậy của cải ngươi đã dự trữ sẽ thuộc về ai? 자기를 위하여 재물을 쌓아두고 하나님에 대하여 재물을 쌓아두지 못한 그 사람이 어리석은 자다라는 거예요. Người nào mà tích trữ của cải cho mình nhưng không giàu có nơi Đức Chúa Trời thì đó được gọi là kẻ dại dột ạ. 마리아가 예수님 발 아래 앉아서 말씀을 들었습니다. Mary đã ngồi dưới chân Đức Chúa Giêsu và lắng nghe lời giảng của Ngài ạ. 예수님이 마리아를 칭찬해 주셨죠. Đức Chúa Giêsu đã khen ngợi Mary đúng không ạ? 마리아는 좋은 편을 택하였으니 Mary đã chọn phần tốt hơn 빼앗기지 아니하리라. và không ai cướp được của nàng. 진짜 부자는 누구냐면요. Người giàu thực sự là ai ạ? 영원히 소유할 수 있는 사람, 영원한 것을 소유한 사람, 그 사람이 진짜 부자죠. Người mà có thể sở hữu cái đời đời, người đó mới là người giàu thực sự ạ. 라오디게아 교회 성도들은 Các tín hữu của hội thánh Laodicea 자기들이 부자라고 생각했어요. họ suy nghĩ mình là người giàu ạ. 나는 부자라, 나는 부유하여 부족한 게 없다. Tôi giàu, tôi đã phát đạt rồi, tôi không cần gì nữa. 그런데 예수님께서 뭐라고 Nhưng 하셨습니까? Đức Chúa Giêsu đã nói gì ạ? 눈이 멀었고 Mắt các ngươi đã mờ, 가난한 것을 네가 알지 못하는 các 거다. ngươi không biết mình là người nghèo. 그러니까 없어질 것을 가지고 자랑한 겁니다. Tức là họ đem theo những cái mà sẽ biến mất và tự hào về những điều đó ạ. 없어질 것을 가지고 그것을 의지하고 살아갔던 겁니다. Có nghĩa là họ đã đem theo những cái điều sẽ biến mất và dựa dẫm vào nó mà 근데 sống 그런 ạ. 것은 영원한 것이 아니기 Nhưng mà những cái 때문에 đó nó không phải là những cái đời đời ạ. 진정한 의미에서 부유한 자다라고 할 수가 없습니다. Nên không thể nói đó là người giàu theo nghĩa thực sự được ạ. 하나님 편에서 영원한 것을 갖고 있는 그 사람, Ở phía của Đức Chúa Trời thì những người nào mà đem theo cái đời đời ạ, 또 빼앗기지 않을 것을 갖고 있는 그 사람이 và người nào mà mang theo cái mà không ai lấy được ạ, 그 사람이 부자인 거예요. người đó mới là người giàu ạ. 자, 우리는요 영원한 곳에서 부자가 될 준비를 해야 됩니다. Chúng ta phải chuẩn bị trở thành người giàu ở đời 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 ạ. 물론 이제 구원 받을 때 부자가 된 겁니다. Đương nhiên là khi mà mình đã nhận được sự cứu rỗi là mình đã là người giàu rồi ạ. 부자가 되면서 Mình vừa trở 구원을 받으면서 khi mà mình vừa nhận được sự cứu rỗi ạ, 예수님의 신부, 이 교회의 일원이 된 것이고 mình trở thành thành viên của hội thánh là cô dâu của Đấng Christ ạ. 우리가 하나님 앞에 가면 하나님의 모든 것이 다 우리의 것이 되는 거죠. Khi mà đến với Đức Chúa Trời thì mọi thứ của Đức Chúa Trời trở thành của mình đúng không ạ? 썩지 않고 더럽지 않고 쇠하지 아니하는 그 영원하신 하나님의 기업이 우리의 기업이 되는 겁니다. Cơ nghiệp ạ, không ngoan hố, không suy tàn và cơ nghiệp đời đời đó của Đức Chúa Trời nó trở thành của chúng ta. 그리고 그뿐만 아니라 Và không chỉ vậy ạ, 우리의 이 땅에서의 삶을 통해서 thông qua cái đời sống ở trên đất này của chúng ta, 영원한 상급으로 또 갚아주시잖아요. Chúa trả lại, báo trả bằng những cái đời đời ở trên đất này ạ. 천국에 가면 시기 질투가 없습니다. Ở trên thiên đàng thì không có chuyện ganh tị ghen ghét ạ. 왜 그럴까요? Tại vì sao lại vậy? 여기는 누가 조금 더 뭐 많이 받으면은 왜 저 사람 많이 받아요? 질투하잖아. Ở trên đời này thì có thể là ghen tị rằng ôi sao người kia lại có một người nào đó mà nhận hơn mình một chút thì nghĩ rằng tại sao người kia lại nhận nhiều hơn. 요즘에 창세기를 읽었잖아요, 그죠? Dạo gần đây mọi người hay đang đọc sách Sáng Thế Ký đúng không ạ? 네, 거기 보니까 요셉이 이제 총리가 되고 Sau khi mà Joseph trở thành tổng quản lý của Ai Cập ạ, 우리 형들을 만났잖아요. Joseph đã gặp các anh trai của mình ạ. 근데 모든 형들에게 이제 많은 재물을 곡식을 줬는데 Và Joseph đã chia cho các anh em của mình nhiều lương thực ạ. 베냐민에게는 5배를 더 줬어요. Nhưng đối với Benjamin thì Joseph ban cho gấp 5 lần ạ. 베냐민은 자기 친동생이잖아요. Bởi vì đối với Joseph thì Benjamin thì là em ruột ạ. 그런데 다 기뻐했거든요. Nhưng mà tất cả đều vui ạ. 천국은요 Thiên đàng ạ 모든 사람이 다 받는 곳입니다. là nơi mà tất cả mọi người đều nhận ạ.
그러니까 시기 질투 없습니다. Bởi vậy nên không có ghen tị à? 나도 너무 많이 받았기 Vì 때문에 mình cũng nhận được quá nhiều à? 나보다 더 많이 받는 사람이 있어도요. Nên là cho dù có người nhận nhiều hơn mình đi nữa 같이 축하해주죠. thì cũng chúc mừng cho 잘했다. người đó làm như vậy tốt quá. 모든 사람이 다 많이 받는 곳, 그곳이 천국이에요. Nơi mà tất cả mọi người đều được nhận nhiều đó chính là thiên đàng à? 그리고 얼마나 좋습니까? Như vậy thì tốt biết bao đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 그리고 우리의 삶을 통해서 Và thông qua đời sống của chúng ta, 또 영원한 것으로 하나님 갚아주십니다. Đức Chúa Trời sẽ báo trả cho cái đời đời à? 그래서 이 땅에서 부자 되는 것도 중요하지만 Việc mà trở thành người giàu ở trên đời này cũng là điều quan trọng ạ. 그것은 이제 기간이 있는 거예요. Nhưng mà cái đó nó cũng có thời hạn thôi ạ. 이 땅에 사는 동안만 필요한 것이고 Nó chỉ cần thiết trong lúc chúng ta sống ở trên đời này thôi ạ. 진짜 우리의 재물은 Tài sản thực sự của chúng ta ạ, 하늘에 가 있잖아요, 그죠? nó ở trên trời đúng không ạ? 그래서 너희를 위하여 하늘에 재물을 쌓아두라 그랬습니다. Nên là Chúa có nói rằng hãy tích lũy của cải của anh em ở trên trời ạ. 그래서 우리의 이 땅에서의 삶이 Đời sống của chúng ta ở trên đất này ạ, 영원한 상급이 돼서 하늘에 쌓이고 있는 겁니다. nó sẽ biến thành cái đời đời và tích lũy trở thành phần thưởng ở trên thiên đàng ạ. 이스라엘 사회에서 Ở trong xã hội của Israel ạ, 가장 큰 죄인은 tội nhân lớn nhất ạ, 세리와 창녀입니다. đó chính là người thu thuế và y đứa ạ. 그리고 가장 가난한 사람의 대표는 Và đại biểu của những người nghèo nhất ạ 고아와 과부입니다. là cô nhi và bà quá ạ. 이 과부는요 Bà quá ạ, 사회생활을 할 수가 없어요. không thể có cái đời sống ngoài xã hội như mọi người ạ. 그러니까 돈을 벌 수가 없다는 얘기예요. Có nghĩa là không có thể kiếm tiền ạ. 이스라엘 사회에서는 남자가 돈을 버는 것이 일반적인 겁니다. Trong xã hội của Israel thì việc bình thường ở đây là nam giới phải kiếm tiền ạ. 그러니까 경제적인 능력이 없는 이 과부는요 Bởi vậy nên đối với một bà quá không có khả năng kiếm kinh tế ạ, 굉장히 어렵게 살 수밖에 없었어요. chỉ có thể sống một cách rất khó khăn thôi ạ. 이 가난한 과부는 Và bà quá nghèo này ạ, 비록 환경은 어려웠지만 mặc dù hoàn cảnh thì khó khăn ạ, 하나님을 믿고 있는 사람이었습니다. nhưng mà bà là người tin vào Đức Chúa Trời ạ. 하나님을 믿을 뿐만 아니라 Bà không chỉ tin vào Đức Chúa Trời không ạ, 하나님을 사랑하는 사람이었던 mà 거예요. bà còn là người yêu thương Đức Chúa Trời ạ. 하나님께 무엇인가 드리기를 원했습니다. Bà muốn dâng điều gì đó lên cho Đức Chúa Trời 근데 ạ. 가진 게 없잖아요. Nhưng mà bà không có điều gì mà mang 그리고 theo đúng không ạ? 이 돈은요 Và số tiền này ạ, 여기 생활비 전부라고 나오죠. được nói là toàn bộ tiền sinh hoạt phí của bà. 아마 이 과부는 이것을 드리고 Và có lẽ sau khi dâng số tiền này ạ, 아마 식사를 못했을 거예요. bà có lẽ đã không được ăn ạ. 우리가 생활비로 음식을 사 먹는 거 아닙니까? Chúng ta chẳng phải là dùng tiền sinh hoạt phí để mua đồ ăn hay sao ạ? 아마 생활에 문제가 생겼을 겁니다. Có lẽ rằng bởi cái việc dâng như thế này mà xong bà sẽ gặp vấn đề về tiền sinh hoạt phí ạ. 그럼에도 불구하고 Nhưng dẫu vậy ạ, 이 과부는 너무 기뻤을 것 같아요. bà quá này có lẽ đã rất vui mừng ạ. 아, 내가 비록 적은 물질이지만 Mặc dù là một cái số tiền vật chất nhỏ thôi, 하나님께 드렸다라는 nhưng mà mình lại có thể dâng lên cho Đức Chúa Trời. 이거 자체가 너무 기뻤을 겁니다. Có lẽ rằng bà đã rất vui mừng về chính cái điều này ạ. 그래서 우리가 이 과부의 모습을 좀 생각해보고 Chúng ta cần phải suy nghĩ đến hình ảnh của bà quá này ạ. 우리도 이 과부처럼 적은 물질이지만 하나님께 드리는 그런 생활이 반드시 필요하다고 Chúng 할 ta 수 cũng 있습니다. cần phải có một cái đời sống dâng lên cho Đức Chúa Trời ạ, dù là nhỏ ạ. 주님은 대체 무엇을 보신 걸까요? Rốt cuộc thì Chúa nhìn vào điều gì ạ? 도대체 이 두 랩돈 2만 동도 안 되는 이 작은 물질이 Rốt cuộc 2 lepta là một số tiền chưa đến 10.000 như vậy. 어째서 이렇게 크다고 말씀하신 걸까요? Làm sao mà lại được Chúa nói là lớn à? 주님은 분명히 그 마음을 보셨을 겁니다. Rõ ràng là Chúa nhìn vào tấm lòng đó à? 예. 사실 하나님은요 Thực tế ạ, Đức Chúa Trời 부족하신 분이 아니에요. không phải là đấng thiếu thốn gì ạ. 하나님은 돈이 필요하신 분이 아닙니다. Đức Chúa Trời không phải là đấng cần tiền ạ. 은, 금이 다 내 것이라고 했습니다. Chúa đã nói ạ, vàng bạc đều là của ta. 천하의 모든 것이 다 내 것이다라고 말씀하셨어요. Chúa đã nói là mọi cái ở dưới thiên hạ đều là của ta. 예. 부족한 게 없으셔요. Ngài không thiếu thốn điều gì ạ. 그런데 왜 우리에게 헌금을 요구하십니까? Nhưng mà tại sao Ngài lại yêu cầu về việc chúng ta dâng hiến ạ? 헌금에는 Trong việc dâng hiến ạ, 우리의 마음이 들어가 있기 때문입니다. nó có tấm lòng của chúng ta nên mới vậy ạ. 예. 내 아들아, Hỡi con ta, 내 마음을 내게 주며. hãy dâng lòng con cho ta. 주님이 가장 원하시는 게 Điều 뭐냐면 mà Chúa mong muốn nhất là gì ạ?
우리의 마음입니다. Đó chính là tấm lòng của chúng ta. 마음을 억지로 뺏어가실 수가 없어요. Tấm lòng thì không có thể nào mà cưỡng ép lấy đi được ạ. 마음은 내가 스스로 드릴 때 주님이 받으시는 거예요. Tấm lòng là cái chúng ta dâng lên khi tự nguyện thì Chúa tiếp nhận ạ. 주님은 억지로 하는 것을 원하지 Chúa 않으십니다. không mong muốn cái điều ép buộc ạ. 그런데 이 물질에는 Nhưng mà trong vật chất này ạ, 우리의 마음이 들어가 있거든요. nó có chứa cả tấm lòng của chúng ta. 내 보물이 있는 곳에 Nơi nào có vật chất, có tiền bạc 내 của con 마음도 있느니라. thì tấm lòng của con cũng ở đó. 그러니까 우리 보물에 자꾸 관심이 가거든요. Chúng 우리가. ta thì liên tục quan tâm đến tiền bạc và báu vật ạ. 우리 자녀들이 보물이니까 Con cái của chúng ta là báu vật ạ. 그 항상 어디에 있든지 자녀 Nên 생각하잖아요. là chúng ta ở đâu cũng luôn suy nghĩ đến con cái đúng không ạ? 우리 물질이 보물이지 않습니까? Vật chất nó chẳng phải là báu vật của chúng ta hay sao ạ? 세상 사람들은 이 물질을 하나님 옆에 올려놨습니다. Những người thế gian lại đặt vật chất lên ngang hàng với Đức Chúa Trời ạ. 그래서 하나님과 재물을 겸하여 섬길 수 없느니라. Và vậy nên Kinh Thánh có nói là Các con không thể vừa phục vụ Đức Chúa Trời lại vừa phục vụ tiền tài nữa. 그 구절은요 생각해 보면 khi mà 아주 chúng ta 놀라운 구절이에요. nghĩ đến câu đó thì chúng ta thấy nó là một câu rất kinh ngạc ạ. 하나님 옆에 재물이 있어요. Bên người ta đặt vật chất ở bên cạnh Đức Chúa Trời ạ. 사람들이 얼마나 돈을 좋아하냐면 Người ta thích tiền bạc đến mức nào 예, 하나님보다 좋아하는 거예요. mà người ta đặt những cái đó 하나님처럼 좋아하는 거예요. họ 사람들이. họ thích 세상 사람. tiền bạc thì những người thế gian họ thích vật chất và tiền bạc đến mức Nếu- nào mà đặt ngang với cả Đức Chúa Trời luôn ạ. 우리 그리스도인들도 그럴 수 Nhưng mà 있습니다. cơ đốc nhân chúng ta cũng có thể như vậy ạ. 그래서 조심해야 되는 Và vậy nên chúng ta phải cẩn thận ạ. 마음이 이 돈 버는 쪽에 뺏길 수 있어요. Tấm lòng của chúng ta cũng có thể bị cướp mất vào cái việc kiếm tiền ạ. 예, 돈은 범사에 응용되느니라. 돈은요 모든 것을 할 수 있잖아요. Tiền bạc thì có thể làm mọi việc đúng không ạ? 이 세상에서 돈이 정말 중요하지 않습니까? Trong thế gian này thì tiền bạc chẳng phải là cái quan trọng hay sao ạ? 또 돈을 벌기 위해서 얼마나 많은 수고를 Và 합니까? người ta vất vả biết bao nhiêu trong cái việc để kiếm tiền ạ? 우리가 20만 동을 벌기 위해서 Để chúng ta kiếm được 200.000 đồng một ngày ạ. 20만 동, 30만 동 벌기 위해서 아침에 출근하고요. Để kiếm được 200, 300.000 đồng một ngày mà chúng ta đi làm từ sáng sớm ạ. 그 많은 시간을 땀을 흘려야 됩니다. Chúng ta phải đổ nhiều mồ hôi công sức ạ. 그러니까 이 돈이라는 것은 Và vậy nên tiền bạc ạ, 우리의 노력과 우리의 시간의 결정체거든요. nó là cái nó là cái kết tinh của cái sự vất vả cũng như sự nỗ lực của chúng ta ạ. 예. 그러니까 귀할 수밖에 없는 Và vậy 거예요. nên nó không thể không quý được ạ. 예. 우리는 누구에게 귀한 것을 드립니까? Chúng ta sẽ thường đem cái quý này cho ai ạ? 주님께 귀한 것 드려 Dâng điều quý giá lên cho Chúa. 주님께 귀한 것을 드려야 되는 거잖아요. Chúng ta phải dâng điều quý giá lên cho Chúa đúng không ạ? 귀한 사람에게 귀한 거 드리는 거죠. Đối với người quý thì chúng ta phải dâng thứ quý lên ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 귀하지 않으면 귀한 것을 안 드립니다. Nếu như chúng ta không thấy quý ạ thì mình không dâng điều quý lên ạ. 그러니까 물질을 드린다는 건 Và vậy nên cái việc mà chúng ta dâng vật chất lên 이건 ạ, 굉장히 특별한 거예요. đó là một điều rất đặc biệt ạ. 주님이기 때문에 Vì là Chúa ạ, 우리가 드릴 수 있는 거예요. nên chúng ta có thể dâng lên ạ. 거기에는 마음이 들어가 있거든요. Vì trong đó có tấm lòng của chúng ta ở trong đấy ạ. 거기에는 우리의 시간도 들어가 있고 Trong đó cũng có thời gian của mình ạ. 우리의 땀도 들어가 있고 Cũng có mồ hôi của mình ở trong đấy ạ. 그러니까 귀하지 않은 곳에 물질을 쓰는 사람은 별로 없어요. Và vậy nên không có mấy ai là sử dụng tiền bạc vào cái chỗ không quan trọng ạ. 거의 없잖아요. Gần như không có đúng không ạ? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 근데 왜 우리는 교회와 관련된 일에 돈을 사용합니까? Nhưng mà tại sao chúng ta lại sử dụng tiền bạc của mình vào những cái liên quan đến hội thánh ạ? 예, 교회 올 때도요 차비도 들어요. Khi mà đến hội thánh thì mình cũng mất tiền xe ạ. 교회 오면요 회비도 내야 돼요. Khi mà đến hội thánh thì mình cũng mất tiền hội phí nữa ạ. 또 헌금도 내야 돼요. Mình cũng phải dâng hiến nữa ạ. 돈이 들어갑니다. Nó tốn tiền đúng không ạ? 그런데 왜 우리는 교회를 올까요? Nhưng mà tại sao chúng ta vẫn đến hội thánh ạ? 교회가 중요하니까. Vì hội thánh quan trọng ạ. 교회가 귀한 것이니까. Vì hội thánh là quý giá ạ. 성경에서는 Ở trong kinh thánh ạ. 예수님의 몸이라고 그랬습니다. Con nói hội thánh là thân thể của Đức Chúa Giêsu ạ. 그래서 비록 돈이 들어가지만 Nên cho dù là tốn tiền đi chăng nữa ạ, 그것을 아까워하지 않고 nhưng mình không cảm thấy tiếc ạ, 오는 겁니다. mà mình vẫn đến hội thánh ạ. 하나님은 그 마음을 Đức 보신다니까. Chúa Trời là đứng nhìn vào tấm lòng đó ạ. 마음을 얻기를 원하시는 거예요. Ngài muốn lấy được, có được tấm lòng của chúng ta. 하나님은 우리 아버지이십니다. Đức Chúa Trời là cha của chúng ta. 그래서 아버지의 마음을 우리가 잘
생각해 보면 Và vậy nên nếu như chúng ta suy nghĩ kỹ về tấm lòng của người cha, 하나님의 마음도 좀 이해를 할 수가 chúng 있거든요. ta cũng có thể hiểu được tấm lòng của Đức Chúa Trời ạ. 하나님 우리의 아버지이기 때문에 Vì Đức Chúa Trời là cha của chúng ta. 아버지의 마음을 가지고 우리를 보셔요. Ngài nhìn vào chúng ta với tấm lòng của một người cha. 그래서 우리 아버지는 어떤 생각을 할까? Cha của mình sẽ có suy nghĩ gì đây? 어떤 걸 원하실까? Cha của mình muốn điều gì đây? 그것을 생각해 보면은 nếu như 하나님과 mà mình 연결이 됩니다. suy nghĩ được về điều đó thì mình sẽ liên kết với Đức Chúa Trời được ạ. 아이들이 어릴 때는요, Những đứa trẻ khi còn nhỏ ạ, 부모에게 여러 가지 선물을 주는데 아이들이 nhưng mà cái 아이들이 부모에게 선물을 주죠. trẻ nhỏ cũng có khi là cho bố mẹ quà đúng không ạ? 네. 교회 학교에서 뭘 만들면요, Khi mà ở trường hội 항상 thánh, 주는 거예요. trường hội thánh làm một cái gì đó thì đem về đưa cho ba mẹ. 근데 아이들이 부모에게 주는 선물은요, Nhưng mà những phần quà mà những đứa trẻ đưa cho cha mẹ 큰 가치가 있는 것은 별로 없습니다. không có mấy cái gì nó là có giá trị lớn ạ. 다 삐뚤빼뚤하게 적힌 글자들과 Nó chỉ là những dòng chữ viết xiên xẹo 그 아주 유치한 그림들, và những cái nội dung rất đỗi trẻ trâu ạ. 그리고 얼마 전에는 저한테 승현이가 쿠션을 줬는데 Không lâu trước đây thì Sư Nhơn có đưa cho thầy một cái nệm ạ. 돼지가 그려진 쿠션인데 Đó là một cái nệm mà vẽ hình con heo ạ. 미안하지만 쓸 수가 없어요. Rất xin lỗi nhưng không dùng được ạ. 쓸 수가 없어요. Không dùng được ạ. 사실 가치로 따지면은 그건 아무것도 아닙니다. Thực tế nếu tính thành giá trị thì nó không là gì cả. 어쩌면 미안하지만 쓰레기통에 들어갈 수밖에 없는. Nhiều khi xin lỗi nhưng mà cái đó có khi là phải cho vào thùng rác ạ. 그런데 부모는 그것을 받고 기뻐하거든요. Nhưng mà cha mẹ nhận những cái đó vẫn rất là vui ạ. 그것을 이렇게 보이는 곳에 붙여놓고 Và muốn dán ở nơi mà mình luôn thấy ạ. 또 보면서 기뻐하고 Và vừa nhìn vào vừa vui ạ. 그러잖아요. Đúng không ạ? 왜 그렇습니까? Tại vì sao ạ? 그 안에는 아이들의 마음이 들어가 Tại 있거든요. vì trong đó có tấm lòng của đứa trẻ ạ. 마음 때문에 기쁜 거예요. Vì tấm lòng đó mà mình vui ạ. 하나님도 마찬가지입니다. Đức Chúa Trời cũng vậy ạ. 하나님도 우리의 마음을 보시는 거예요. Đức Chúa Trời nhìn vào tấm lòng của chúng 그래서 ta. 이 과부는요, 가장 간절한 마음으로 예수님을 가장 사랑하는 마음으로 이것을 드렸다는 Và 거죠. vậy nên bà hóa dâng cái mà mình quý giá nhất, dâng cái quan trọng nhất của mình lên cho Chúa ạ. 마음 때문에 Vì tấm lòng ạ, 가장 많이 넣었다고 말씀하신 거예요. mà Chúa đã nói bà là người dâng nhiều nhất ạ. 우리가 헌금할 때도요, 그냥 하는 것이 아닙니다. Kể cả khi chúng ta dâng hiến thì không phải chúng ta cứ thế mà dâng hiến ạ. 우리가 그 11조를 드릴 때도 Kể cả khi chúng ta dâng hiến 1/10 ạ. 거기에 반드시 이 마음을 드려야 되는 거예요. Nhất định trong đó chúng ta cũng phải dâng tấm lòng của mình nữa ạ. 율법처럼 하시면 안 됩니다. Mình không được làm giống như tuân giữ 물론 luật pháp ạ. 당연히 하는 것이다 라고 생각하는 것도 잘 하시는 Đương 건데요. nhiên việc mà mình suy nghĩ rằng đây là điều đương nhiên, đó cũng là điều tốt ạ. 더 잘하는 것은 Nhưng điều tốt hơn ạ, 거기에 우리의 기도와 우리의 마음이 실려야 되는 거죠. chúng ta phải kèm theo đó, đó là lời cầu nguyện và tấm lòng của mình ở trong việc đó ạ. 거기에는 감사하는 마음이 들어가야 됩니다. Ở trong đó phải có tấm lòng cảm tạ. 하나님 저에게 이번 달에도 적지만 또 생활할 수 있는 물질을 주셔서 너무 감사합니다. Con cảm tạ ơn Chúa vì mặc dù là một số tiền nhỏ đi chăng nữa, nhưng cảm tạ Chúa vì tháng này Chúa vẫn cho con tiền để có thể sinh hoạt. 그리고 제가 11조를 드릴 수 있음을 정말 감사드립니다. Và con thực sự cảm tạ ơn Chúa vì con có thể có chút tiền nhỏ dâng 1/10 이 lên cho Chúa. 물질을 주님 받아주시고 Xin Chúa hãy tiếp nhận cái vật chất này 또 주님의 일에 사용해 주십시오. và xin Chúa lại dùng nó vào trong công việc của Chúa. 이 물질이 주님의 귀한 복음을 전하는데 쓰임이 됐으면 너무 좋겠습니다. Còn ước gì số tiền nhỏ này có thể được tận dụng vào trong công việc truyền giao tin lành quý báu của Chúa hơn nữa. 그게 감사하는 삶이잖아요. Đó chính là đời sống cảm tạ đúng không ạ? 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 다 주님이 주신 거잖아요. Tất cả mọi thứ đều là Chúa ban cho ạ. 내게 있는 것 중에 받지 아니한 것이 무엇이뇨? Có điều gì bạn có mà không do nhận lãnh chăng? 11조라는 것의 의미는요. Cái ý nghĩa của 1/10 ạ. 모든 것은 하나님이 주신 겁니다. Có nghĩa là tất cả mọi thứ đều là Đức Chúa Trời ban cho ạ. 그 의미를 갖고 있어요. Nó mang theo ý nghĩa như vậy ạ. 그러니까 11조는 누가 하냐면 은혜 받은 사람이 하는 겁니다. Việc dâng 1/10 là ai làm? Đó là người nhận được ân điển ạ. 11조는 주님을 사랑하는 사람, 귀하게 여기는 사람이 하는 거예요. Việc dâng hiến 1/10 là người xem Chúa là quý trọng và người yêu mến Chúa làm ạ. 어떤 사람은 이거는 내가 번 돈인데 Có người có thể nghĩ
Ô, tiền này là tiền tôi tự kiếm ra mà. 내가 출근해서 Tôi phải vất vả 또 đi 내가 làm, 땀을 흘려서 tôi phải đổ mồ hôi, 또 내가 공부하고 tôi phải học hành, 지혜로 tôi phải lấy cái chất xám của mình 예, 내 것이라고 생각하는 사람도 있어요. mà kiếm được. Có những người suy nghĩ rằng nó là của mình à. 그러나 Tuy nhiên 모든 것은 하나님 주신 게 맞잖아요. đúng là tất cả mọi thứ là Đức Chúa Trời ban cho. 우리의 인생을, 우리의 생명을 하나님이 우리에게 주셨고, Sự sống của chúng ta đang có cũng là Đức Chúa Trời ban cho. 예, 이 건강한 육체도 하나님 주신 Sức 겁니다. khỏe của thể xác này cũng là Đức Chúa Trời ban cho. 우리에게 삶을 살아갈 수 있는 기회를 하나님 주신 겁니다. Cơ hội để chúng ta có thể sống ở trên đời này cũng là Đức Chúa Trời ban cho. 하루하루 생명이 이어지고 있는 것은 기적입니다. Cái việc mà cuộc sống của chúng ta đang được duy trì mỗi ngày nó là kỳ tích à. 생명이 Sự sống của chúng ta 심장이 저절로 뛰는 것이 아닌데 không phải tim của chúng ta là do chúng ta tự làm cho nó đập à. 어째서 Mà thế nào 우리는 그런 것들에 대한 감사를 하지 않고 chúng ta lại không cảm tạ về những điều đó 예, 모든 것이 내 거라는 생각을 할까요? và lại đem theo suy nghĩ tất cả mọi thứ là của mình à. 하나님을 잊어버리면 그렇습니다. Mình quên đi Đức Chúa Trời nên mình mới nghĩ vậy thôi à. 모든 것은 하나님으로부터 온 거예요. Mọi thứ đều đến từ Đức Chúa Trời cả. 예. 우리가 건강하지 않으면 Nếu như chúng ta 어떻게 không khỏe 돈을 mạnh 벌 수 있겠어요? thì làm sao mà chúng ta có thể kiếm tiền được à. 시기와 우연이 맞지 않으면 Nếu như không 돈을 có đúng, 벌기가 어렵습니다. nếu như không có đúng thời à thì rất khó để kiếm tiền à. 하나님이 도와주신 거예요. Là Đức Chúa Trời giúp đỡ à. 그러니까 그것을 하나님께 드리는 것이 마땅한 거예요. Bởi vậy nên là cái việc chúng ta dâng nó lên cho Đức Chúa Trời là điều hiển nhiên à. 그러니까 이 11조라는 것은 Việc dâng 1/10 à. 하나님께 은혜를 받은 사람이 하나님께 은혜 갚는 거예요. Đó là việc người nhận được ân điển báo đáp lại ân điển của Chúa à. 마땅한 행위입니다. Đây là việc đáng phải làm à. 그리고 모든 것의 주인이 하나님이라는 것을 인정하는 겁니다. Và cái việc này cũng là việc mình thừa nhận tất cả mọi thứ đều là thuộc về Đức Chúa Trời à. 우리는 하나님의 종이잖아요. Chúng ta là đầy tớ của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그렇죠? 모든 것은 하나님의 것입니다. Mọi thứ đều là của Đức Chúa Trời cả. 우리 인생의 주인도 하나님이십니다. Chủ nhân cuộc đời của chúng ta cũng là Chúa à. 사람이 젊어서 멍에를 매는 것이 좋으니 Con người thật tốt cho con người khi mang ách lúc còn trẻ. 멍에를 매는 것은 종이 되는 거예요. Cái việc mà mang ách đó là trở thành đầy tớ à. 멍에 매셨습니까? Mình đã bao giờ mang ách chưa? 예레미야가 멍에를 처음 맬 때는 Lúc đầu khi Jeremy mới mang ách à, 많은 눈물이 났습니다. ông đã rơi nhiều nước mắt à. 나는 너무 연약한 사람인데 Con là người rất yếu đuối, 이 하나님의 멍에를 맬 사람이 아닌데 con không phải là người có thể vác được ách của Chúa. 울면서 맸습니다. Lúc đó Jeremy đã vừa khóc vừa đi. 그런데 시간이 지나고 Nhưng mà thời gian trôi qua, 그 모든 하나님 허락한 시간이 쫙 지나니까요. khi mà những thời gian Đức Chúa Trời cho phép nó đã trôi qua, 아, 멍에 매기를 참 잘했구나. Jeremy thấy rằng việc mang ách lúc còn trẻ là điều tốt à. 멍에는 일꾼들이 매는 거예요. Cái việc mang ách là người làm công mang à. 멍에 매면 자유가 제한이 됩니다. Cái việc mang ách rồi ạ thì nó sẽ bị hạn chế về sự tự do. 주인이 가는 대로 가는 거예요. Chủ nhân đi đâu mình phải theo đó à. 그렇죠? Đúng không ạ? 그런데 젊어서 멍에 매는 것이 참 잘해요. Cái việc mà mang ách lúc còn trẻ là điều rất tốt. 멍에는요 젊을 때 아니면 못 맵니다. Nếu như không mang lúc còn trẻ thì rất khó, tuyệt đối không mang được đâu ạ. 빨리 매는 게 좋은 거예요. Càng mang sớm càng tốt ạ. 결혼도 빨리 하는 게 좋은 Việc 거예요. kết hôn cũng vậy, càng sớm càng tốt ạ. 결혼을 왜 못 하냐면요. Tại vì sao lại không kết hôn được ạ? 너무 많은 생각들이 들어와요. Tại vì có quá nhiều suy nghĩ nó đi vào trong tấm lòng của mình ạ. 결혼에 대해서 너무 많은 걸 알게 돼요. Mình biết quá nhiều về cái hôn nhân rồi ạ. 아, 이렇게 결혼하면 고생한다. Nếu mà kết hôn kiểu này là kiểu gì cũng chịu khổ. 저런 사람을 만나야 된다. Phải gặp cái người như kiểu này này. 결혼에 대한 정보가 많아지니까 Và bởi vì có nhiều thông tin về hôn nhân quá 못해요. nên không kết hôn được ạ. 결혼도 멍에 매는 겁니다. Cái việc kết hôn cũng là mang ách ạ. 젊어서 매야 됩니다. Phải mang lúc còn trẻ. 그게 좋은 겁니다. Cái đó là tốt ạ. 선교도 마찬가지죠. Việc truyền giáo cũng vậy ạ. 너무 많은 것을 알면은 Nếu biết nhiều quá 선교 나오기 힘듭니다. thì khó để mà đi truyền giáo ạ. 우리 교회도 선교하는 기간이 길어지면서 Trong cái quãng thời gian truyền giáo hóa của Thánh chúng ta nó dài ra ạ. 이 선교에 대한 정보들이 Thì những 많이 thông tin 들어가는 거예요. về truyền giáo nó đã bắt đầu nhiều lên ạ.
특별히 좋은 것만 있으면 좋은데 나쁜 것에 대해서는 더 빨리 전해지잖아요. Những cái tốt mà nó được truyền giao nhiều thì tốt đúng không ạ? Nhưng mà những cái xấu thì thường nó truyền giao nhanh hơn ạ. 예, 그런 걸 알고 나오면 어려운 거예요. Và cái việc mà biết rồi ạ, mà để quyết định đi ạ, nó là điều khó 신앙생활도 ạ. 마찬가지입니다. Trong việc thực hiện đời sống đức tin cũng vậy. 우리가 젊어서 멍에 매는 것이 좋은 거예요. Việc chúng ta mang ách lúc còn trẻ là điều tốt ạ. 구원받고 Sau khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi, 주님 뜻대로 살겠다라고 하는 그런 결심이 필요합니다. mình cần có quyết tâm là sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 아, 나중에요, 나중에. Thôi để sau đi, 내가 좀 여유가 있고, đợi khi nào tôi có thư thái, 내가 thành 좀 thơi hơn, 경제적으로 좀 준비가 되고, đợi tôi có sự chuẩn bị về kinh tế đủ đã, 좀 안정된 다음에 để tôi ổn định đã, 그때는 여유 있게 할 수 있지 않습니까? thì chẳng phải lúc đấy thì tôi có thể làm một cách thư thái thoải mái hơn hay sao? 그때는 못합니다. Lúc đấy thì không làm được nữa đâu ạ. 그때 멍에 매는 건 더 어려운 거예요. Lúc đấy cái việc mang ách nó còn khó hơn nữa. 주님과 멀어지면 멀어질수록 Mình càng xa với Chúa bao nhiêu ạ? 내 생각이 커지면 커질수록 Suy nghĩ của mình càng lớn hơn bao nhiêu ạ? 다시 주님께 돌아와서 Thì cái việc mình quay trở lại về với Chúa 주님이 주시는 멍에를 매는 것은 và mang cái ách của Chúa 어려운 거예요. là điều khó ạ. 그래서 젊을 때, Bởi vậy nên khi còn trẻ ạ, 잘 모를 때 khi mình còn chưa biết rõ nhiều cái ạ, 그때 멍에 매는 게 잘하는 거예요. lúc đó mình mang ách là điều tốt ạ. 그리고 나중에 지나보면요. Và sau này khi nhìn lại ạ, 야, 멍에 매길 잘했구나. mình sẽ nhận biết được rằng cái việc mình mang ách là điều tốt ạ. 아, 이건 젊을 때밖에는 매 수가 없겠구나. Cái này chỉ có thể mang khi còn trẻ. 반드시 그런 생각을 하게 될 겁니다. Nhất định lúc đấy mình sẽ có suy nghĩ như vậy ạ. 헌금을 누가 합니까? Việc dâng hiến là ai làm ạ? 멍에 맨 사람이 하는 거예요. Người mang ách sẽ làm ạ. 나의 모든 소유는 주님의 것입니다. Công nhận rằng mọi thứ của mình đều là đến từ Chúa ạ. 주님이 불어버리면 Nhưng mà nếu như mà mình thổi Chúa khỏi trong đó ạ, 다 날아갑니다. thì tất cả nó cũng sẽ bay đi. Nếu như mà Chúa thổi ạ, thì mọi thứ nó sẽ đều bay biến mất ạ. 예, 진짜 그렇습니다. Thực sự là như vậy đấy ạ. 어떤 부자가 Có người giàu ạ, cứ có người giàu này. 세상을 떠나는 그런 소식을 종종 우리가 듣습니다. Thỉnh thoảng chúng ta cũng nghe cái tin tức là có ai đó đã rời khỏi thế gian này. 재산이 많은데요. Có người ạ, rất là nhiều tài sản ạ, 그거 다 놓고 가는 거예요. nhưng mà ra đi cũng phải bỏ lại tất cả những thứ đó ạ. 그렇게 허무한 거예요. Nó rất là hư vô như vậy ạ. 많은 재물이 자기를 지켜줄 거라고 생각하는데 Bản thân cứ nghĩ nhiều cái tiền tài đó nó sẽ bảo vệ mình, 그렇지 않습니다. nhưng lại không vậy ạ. 그건 잠깐 우리가 소유하고 있는 우리는 청지기와 같은 거예요. Nó chỉ giống như là cái tạm thời ở với chúng ta, và chúng ta chỉ là một người quản gia thôi ạ. 11조는 Việc dâng 1/10 ạ, 우리의 모든 소망이 하늘에 있다는 것을 입증해 주는 겁니다. đó là kiểm chứng cho việc mọi niềm hy vọng, ước vọng của chúng ta đều là ở trên trời ạ. 우리의 소망이 땅에 있다면은 Nếu như niềm ước vọng, hy vọng của chúng ta ở trên đất này ạ, 땅에다가 재물을 쌓으려고 할 thì 거예요. chúng ta sẽ tích lũy của cải của mình ở trên đất ạ. 우리의 소망은 하늘에 있지 Nhưng mà niềm 않습니까? hy vọng của chúng ta thì chẳng phải là ở trên trời hay sao ạ? 죄 많은 이 세상은 내 집안이 죄 많은 이 세상은 내 집이 아니에요. Thế gian đầy tội ác này không phải nhà của tôi. 잠깐 있다가 가는 거예요. Nó chỉ 그죠? là nơi mà mình ở tạm rồi sau đó đi ạ. 야, 그 머리로는 아는데 잘 안 돼요. 그죠? Tức là bằng đầu để mà hiểu được thực tế thì nó khó đúng không ạ? 그런데 그게 맞아요. Nhưng mà cái đó là đúng ạ. 그게 맞습니다. Đúng đấy ạ. 이 가난한 과부가 천국에서는 Bà hóa này khi ở trên thiên đàng ạ, 어떻게 됐을까요? có lẽ đã trở nên như thế nào ạ? 부자가 됐을 거예요. Có lẽ đã trở thành người giàu rồi đấy ạ. 어떤 분이 그런 얘기를 하시더라고요. Có người còn nói như thế này ạ. 이 두 랩돈이 Nếu như 2 lepta này, 만약에 그 당시에 은행에 들어가 있었다면 thời điểm đó mà bỏ vào ngân hàng ạ, 지금 2000년이 지났습니다. thì bây giờ sau 2.000 năm ạ, 은행 이자가 한 4%만 돼도요. chỉ tính riêng cái lãi suất ngân hàng là 4% đi nữa, 2000년 동안 얼마나 많은 이자가 쌓였을까? thì trong 2.000 năm qua nó sẽ tích cái tiền lãi ở đây là bao nhiêu ạ? 그 계산해 보면요. Nếu như mà tính ạ, 근데 복리로 계산해야 됩니다. 복리로. 그냥 원금하고 이자 분리해가지고 계산하면은 얼마 안 되고요. mình phải tính cả tiền gốc lẫn tiền lãi, chứ nếu như mà tách tiền gốc với tiền lãi ra thì nó không được bao nhiêu ạ? 복리로. Mình phải tính gộp cả gốc lẫn lãi, 원금하고 이자가 계속 이렇게 계산이 돼서 tức là cái tiền Ý gốc chả và có sai tiền đâu. lãi ạ, mình cứ gửi liên tiếp hàng năm, nó cộng dồn lên ạ. Mọi người hiểu không ạ? 근데 동그라미가 공이 너무 많아서 셀 수가 없어요. Nhưng mà khi mà tính ra cái tiền 계산해 lãi này 보면. thì nó có rất nhiều con số không đến mức độ không đếm được ạ. 와, 하나님이 너희를 위하여 하늘에
너희 재물을 쌓아두라고 Như 말씀하셨는데 Đức Chúa Trời đã nói, Ngài đã chuẩn bị và phần thưởng ở trên thiên đàng cho anh em. 와, 두랩돈만 우리가 헌금해도 Chúng ta chỉ cần dâng 2 hecta thôi ạ. 이렇게 많구나. Lại có nhiều như vậy ạ. 하나님은요, 우리 재물을 뺏어가시는 분이 Đức 아니에요. Chúa Trời không phải là đấng cướp đi tài sản của chúng ta. 그래서 문화 비유에 보면은 그 문화를 수건에 감춰둔 사람이 있잖아요. Bởi vậy nên trong cái ẩn dụ về một đồng bạc được có người thì lại giấu cái đồng bạc đó ở trong cái khăn, đúng không ạ? 주인이 돌아와서 Khi chủ quay trở về một ném bạc ấy, 왜 장사하지 않고 한 문화를 숨겨두었느냐. có hỏi rằng tại sao ngươi không gửi vào ngân hàng hay là làm lợi ra mà lại giấu nó vào một cái khăn? 주인은 엄한 사람이지 않습니까? Chẳng phải chủ nhân của tôi là một người rất nghiêm khắc hay sao? 주인은 두지 않은 것을 취하는 나쁜 사람이지 않습니까? Chẳng phải chủ là người lấy trong nơi không đặt, gặt trong chỗ không gieo sao? 뺏어가는 사람이지 않습니까? 이렇게 생각한 거예요. Chẳng phải chủ của mình không phải là người cướp đi hay sao? 우리가 예수님을 오해하면요, Nếu như chúng ta hiểu lầm về Đức Chúa 우리도 Giêsu 그럴 수 있습니다. thì chúng ta cũng có thể vậy ạ. 또 헌금, 하나님은 왜 헌금을 하라고 하셔가지고 Tại sao Đức Chúa Trời lại nói về cái dâng hiến làm gì? 내가 이렇게 어렵게 사는데 Mình còn sống khó khăn thế này mà, 헌금할 돈이 어디 있습니까? lấy đâu ra tiền mà dâng hiến? 바쁜데 왜 이렇게 교제를 나오라고 합니까? Bận thế này rồi sao cứ bảo đi thông công nhỉ? 생각할 것도 많은데 Có nhiều cái mà mình phải suy nghĩ như này. 왜 전도하라고 하십니까? Sao lại bảo mình lại còn đi truyền giảng nữa? 하나님을 오해할 수 있어요. Mình có thể hiểu lầm về Đức Chúa Trời. 뺏어가시는 분으로. Mình cứ nghĩ Đức Chúa Trời là đấng lấy đi của mình à? 그렇지 않습니다. Nhưng mà không phải vậy đâu ạ. 하나님은 우리를 위해서 말씀하신 거예요. Đức Chúa Trời nói với chúng ta là vì chúng ta. 왜 그것이 축복을 받는 길이기 때문에. Tại vì sao? Đó là con đường để chúng ta có thể nhận được sự chúc phước à? 말라기 한번 볼까요? Chúng ta cùng mở sách Malachi. 말라기 3장. Malachi đoạn 3. 말라기 3장 Malachi đoạn 3 10절입니다. câu 10. 만군의 여호와가 이르노라 너희의 온전한 11조를 창고에 들여 나의 집에 양식이 있게 하고 그것으로 나를 시험하여 내가 하늘 문을 열고 너희에게 복을 쌓을 곳이 없도록 붙지 아니하나 보라. Hãy đem tất cả phần 10 vào kho để có lương thực trong nhà ta. Từ nay hãy lấy điều này mà thử ta. Đức Giê-hô-va vạn quân phán, xem ta có mở các cửa sổ trên trời cho các con và đổ phước xuống cho các con đến nỗi không chỗ chứa chăng. 11조가 어디로 들어가요? 1/10 sẽ đi vào đâu ạ? 창고에 들어가잖아요. Đi vào trong kho đúng không ạ? 하늘 창고입니다. 하늘 Là 창고. kho ở trên trời ạ. 우리가 드리는 물질은 하나님께 드리는 거예요. Vật chất mà chúng ta dâng lên là dâng cho Đức Chúa Trời ạ. 헌금은요. Việc dâng hiến 사람을 위해서 하는 게 아닙니다. không phải là làm vì con người ạ. 하나님 부족하지 않습니다. Đức Chúa Trời không thiếu thốn điều gì đâu ạ. 교회도 마찬가지입니다. Hội thánh cũng vậy ạ. 우리가 헌금 안 해도 Dù chúng ta không dâng hiến gì nữa ạ, 우리 교회는요. 복음 전하는데 전혀 문제가 없습니다. thì trong việc truyền giao tin lành của hội thánh chúng ta không gặp bất cứ vấn đề gì. 그럼 헌금은 왜 합니까? Nhưng mà tại sao chúng ta lại dâng hiến 나를 위해서 하는 겁니다. Là vì mình 헌금에는 축복이 약속돼 있거든요. Vì trong việc dâng hiến có sự chúc phước của Chúa 하나님은 자원하는 사람을 기뻐하셔요. Đức Trời vui lòng với người mà tự nguyện 즐겨내는 자를 사랑하신다고 했습니다. 즐겨내는 자, 자원해서 기쁘게 내는 자를 드리는 자를 사랑하신다. Chúa yêu thương người dâng với lòng vui vẻ tự nguyện 우리가 하나님의 사랑을 받는 것은 Cái việc, 너무나 좋은 거예요. việc mà chúng ta nhận được tình yêu thương của Đức Chúa Trời đó là cái điều rất tốt 그리고 하나님은 약속해 Và 주셨습니다. Đức Chúa Trời cũng đã hứa 하늘 문을 열고 너희에게 복을 쌓을 곳이 없도록 붙지 아니하나 보라. Hãy xem, ta có mở cửa các cửa sổ trên trời cho các con và đổ phước xuống cho các con 한번 đến nỗi không chỗ chứa chăng. 올해는 Tức năm nay 한번 꼭 시험해 보십시오. mình nhất định hãy thử một lần đi thử thách một lần đi 우리 주변에는 Xung quanh chúng ta 헌금으로 하나님을 시험해서 복을 받은 사람들이 많이 있습니다. cũng có nhiều người nhận được phước thông qua sự thử thách về việc dâng hiến 저는 그런 사람들 많이 본 것 같아요. Thầy đã thấy nhiều người như vậy 한국에는 이 교회당을 건축해야 되기 때문에 Vì ở bên Hàn Quốc thì cần xây dựng nhà hội thánh 건축 헌금을 때로는 이제 건축 헌금을 합니다. Nên đôi lúc mọi người còn có cái phần mục đó là dâng hiến
xây dựng à? 이제 큰 건물을 사야 되죠. Phải mua một cái tòa nhà lớn à? 그러니까 이게 엄청난 돈이 들어가요. Nên là nó tốn rất nhiều tiền à? 그러면 그 돈을 어디서 Và 마련합니까? số tiền đó thì được gom từ đâu ạ? 성도들이 내가 헌금할 수 있는, 내가 정말 힘써서 헌금할 수 있는 그 금액을 이제 각자 적어서 Mỗi bản thân ghi ra cái con số mà hết sức mà mình có thể gom được 그 헌금을 작정합니다. 그 작정 헌금이라고 하는데요. và lên kế hoạch dâng hiến, và cái đó được gọi là hoạch định dâng hiến à? 그렇게 이제 교회당을 짓습니다. Và sau đó là xây dựng hội thánh à? 근데 다 여유가 있어서 헌금한 거 Nhưng 아니거든요. không phải ai cũng có hoàn cảnh dư dả nên là dâng hiến đâu à? 어떤 사람은 어떤 형제님은 택시를 운전하시는데 Cũng có người anh em là chạy xe taxi ạ. 그 한 달에 수입이 뭐 정해져 있잖아요. Và 보통 cái 이 tiền 정도. lương ạ, mỗi tháng nó được hạn định rồi ạ. 그런데 이 작정을 한 거예요. Nhưng mà người anh em vẫn lên hoạch định ạ. 하나님 도와주시겠지? Đức Chúa Trời chắc sẽ giúp đỡ thôi. 그런데 그 작정을 하고 나서 Thực sự sau khi hoạch định 장거리 손님이 생겨요. 장거리 손님. lại có khách là đi tuyến đường dài ạ. 택시 아저씨들은요. Thường thì những cái chú lái taxi ạ, 장거리 손님이 이제 돈이 많이 되거든요. đi cái chặng đường dài thì sẽ tiền sẽ nhiều ạ. 한국엔 택시비가 비싸요. Bởi vì tiền taxi ở bên Hàn 그리고 Quốc thì 막 nó mắc ạ. 멀리 가면은 엄청나게 비싸요. Mà đi xa thì nó rất là mắc luôn ạ. 근데 그 장거리 손님이 계속 부르는 거예요. 그 Nhưng mà những cái 형제님을. khách mà đi xa liên tục gọi cái chú taxi này ạ, người anh em này ạ. 예, 한동안 Nên là trong một thời gian ạ, 계속 그 손님을 태웠어요. người anh em này đã liên tục chở cái khách này. 참 신기해요. Rất là thần kỳ ạ. 하나님께 헌금을 드렸는데 Khi mà mình quyết định dâng hiến lên cho Đức Chúa Trời ạ, 하나님이 도와주시고 복을 주시는 그런 경우가 많이 có 있습니다. rất là nhiều trường hợp Đức Chúa Trời mở đường và giúp đỡ ban phước cho ạ. 시험이라는 것은 Cái sự thử thách ở đây ạ, 하나님 먼저 주시는 거 아니에요. 내가 먼저 하고 하나님이 주시는 거예요. không phải là Đức Chúa Trời ban cho trước mà mình dâng lên trước rồi Chúa ban cho ạ. 우리는 물질에 관해서 Ở trong cái quan niệm vật chất của chúng ta, 정말 하나님의 도우심을 경험해야 됩니다. chúng ta nhất định phải trải nghiệm được sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 물질 생활은 필수예요. Bởi vậy nên đời sống vật chất là điều cần thiết ạ, nhất thiết ạ. 하나님이 우리 마음을 보시고 기뻐하실 겁니다. Đức Chúa Trời sẽ nhìn vào tấm lòng của chúng ta và vui mừng ạ. 그리고 실제로 그 물질은 복음을 전하는데 귀하게 사용이 되고요. Và những vật chất đó sẽ được sử dụng một cách quý giá vào việc truyền giao tin lành trên thực tế ạ. 복음을 전하는데 사용이 됐으니까 Vì nó đã được dùng vào việc truyền giao tin lành ạ. 그러니까 하나님 또 어떻게 해요? Nên là Đức Chúa 하나님이 Trời ạ, 그 물질을 낸 사람에게 또 영원한 것으로 갚아주실 거 sẽ lại 아니에요? báo trả cái điều đời đời cho người đã dâng cái vật chất đó lên, đúng không ạ? 그 이중 축복, 이중 축복. Cái này là chúc phước, được chúc phúc nhân đôi ạ. 헌금을 내는 것 자체도 하나님 축복해 주시고 Riêng cái việc dâng hiến cũng đã được Chúa chúc phước rồi ạ. 또 그 물질을 사용해서 하나님 복음 전하시니까 그 결과에 대해서 우리에게 또 갚아주시고 Rồi khi mà cái số tiền mà mình dâng lên cho Chúa đó được sử dụng vào trong công việc truyền giao tin lành thì lại được chúc phước nữa ạ. 그러니까 11조는 하는 게 좋은 거예요, 안 하는 게 좋은 Bởi 거예요? vậy nên cái việc dâng hiến 1/10 là tốt cho mình hay không tốt ạ? 네, 해야 되는 Đúng rồi, 거예요. là việc mình phải làm ạ. 저는 월급이 너무 작은데요. Ồ, tiền lương của tôi, người chị em, người anh em ít lắm. 그럼 더 좋은 거예요. Như vậy còn tiện tốt hơn ạ. 왜냐면 작은 돈은요 Tại vì nếu như là của mình có ít tiền rồi ạ, 쉽게 할 수 있어요. thì mình có thể dâng lên dễ dàng hơn ạ. 근데 큰 돈은요 Nhưng mà người nào có nhiều tiền ạ, 쉽게 못해요. thì không dễ dàng gì dâng lên đâu ạ. 부자들도 Kể cả người giàu ạ, 돈을 아끼는 건 똑같아요. thì cái việc mà tiếc tiền ạ, nó cũng như mình thôi ạ. 돈이 많다고 해서 많이 쓰는 거 아니에요. Không phải nhiều tiền nên là sử dụng nhiều thoải mái và không tiếc ạ. 돈이 많으면요 소비도 많아져요. Nhiều tiền ạ thì cũng phải chi tiêu nhiều ạ. 그래서 항상 돈이 없어요. Nên lúc nào cũng không có tiền ạ. 돈을 많이 버는 사람도 돈이 없어요. Người nhiều kiếm nhiều tiền cũng không có tiền 돈을 ạ. 적게 버는 사람도 돈이 없어요. Người kiếm ít tiền cũng không có tiền ạ. 돈은 항상 없는 거예요. Tiền luôn luôn là không có ạ. 어떤 사람이 11조를 잘 했답니다. Có người dâng hiến 1/10 rất tốt ạ. 학생 때부터 Từ thời học sinh ạ, 철저하게 이제 11조를 했어요. đã dâng hiến 1/10 rất triệt để ạ. 아르바이트를 해서 Đi làm thêm, 100불을 버는데 kiếm được 2 triệu hơn ạ. 거기에 11조를 먼저 드리고 Rồi sau đó là dâng hiến 1/10 ạ. 그리고 나중에 이제 좋은 직장에 취업을 했는데요. Sau này người này tìm được một công việc tốt ạ. 점점 수익이
높아지는 거예요, 수익이. Cái tiền lương của người này dần dần cao hơn ạ. 1,000불을 벌었다가 Kiếm được đầu tiên là kiếm được 한 달에 1.000 đô. 10,000불까지 벌었어요. Có một tháng còn kiếm được 10.000 đô ạ. 와, 한 달에 10,000불이요? Một tháng kiếm được 10.000 đô. 그렇게 버는 사람이 있죠. Cũng có người như vậy đấy ạ. Hơn 200 triệu đấy ạ. 그게 10,000불을 버니까요. Và kiếm được hơn 10.000 đô như vậy ạ. 12조 어떻게 해야 돼요? Thế bây giờ dâng hiến phải dâng hiến bao nhiêu một tháng đấy ạ? 1,000불이에요, 1,000불. Phải dâng hiến 1.000 đô tức là hơn 20 그 triệu đấy ạ. 1,000불을 헌금을 하는데 11조 하는데 Cái việc mà dâng hiến hơn 20 triệu như vậy, 속에서 1,000불이 나는 거예요. 속에서 1,000불이 나는 거예요, 1,000불. đây là trong lòng như lửa đốt à. 그래서 목사님을 찾아갔대요. Thấy bảo là người đó đã tìm đến với mục sư ạ. 목사님, 제가 신앙이 약해진 것 같습니다. Mục sư ơi, có vẻ như đức tin của tôi 제가 yếu đi rồi ạ. 지금까지 11조를 철저하게 드렸습니다. Trước giờ tôi đã dâng hiến lên Đức Chúa Trời 1/10 một cách triệt để ạ. 근데 요즘에는요, Nhưng mà dạo gần đây ạ, 이 1,000불을 11조 하려니까 khi mà định dâng hiến 20 triệu lên ạ, 너무 마음이 좋지 않습니다. tôi cảm thấy lòng không dễ chịu gì ạ. 목사님이 Mục sư nói rằng 같이 기도하자고 하셨대요. cùng nhau cầu nguyện à. 하나님, Đức Chúa Trời ơi, 이 형제님이 즐겁게 11조 할 수 있도록 수익을 줄여주십시오. xin Đức Chúa Trời cho lương của người anh em này giảm xuống để cho người anh em này có thể dâng hiến một cách vui mừng ạ. 그 수익이 작으면은 즐겁게 할 수 있잖아요. Khi mà lương ít thì có thể dâng hiến vui mừng đúng không ạ? 이 형제님 깜짝 놀란 Người 겁니다. anh em này rất ngạc nhiên ạ. 사실은 이 11조만 보는 게 아니라 그 형제님이 받은 모든 축복을 봐야죠. Đương nhiên ạ, không phải chỉ nhìn vào cái việc dâng 1/10 mà phải nhìn vào tất cả những cái sự chúc phước mà người anh em đó nhận được ạ. 그렇잖아요. 하나님 도와주신 거 đúng ạ. 아닙니까? Chẳng phải là Đức Chúa Trời giúp đỡ hay sao ạ? 하나님의 것은 하나님께 드리는 거예요. Mình dâng cái của Đức Chúa Trời lên Đức Chúa Trời ạ. 아까워하면 안 됩니다. Mình không được thấy tiếc ạ. 생활비가 너무 적다면은 Nếu như cái tiền sinh hoạt phí quá ít ạ, 그러면 더 드려야 돼요. nếu vậy thì càng phải dâng hơn ạ. 왜냐하면 축복을 받아야 되니까. Tại vì phải nhận được sự chúc phước ạ. 눈을 감고 눈 딱 감고요. Mình nhắm mắt lại ạ, 하나님의 것은 하나님에게 딱 드리는 겁니다. cắt rõ ra cái gì của Đức Chúa Trời dâng lên Đức Chúa Trời ạ. 그렇게 해보세요. Mình hãy thử làm như vậy đi ạ. 먹을 게 없어도 Cho dù không có cái ăn ạ, 그렇게 해보세요. vẫn cắt ra một phần ạ. 부역장님한테 사달라고 하면 되잖아요. Không có cái ăn ạ, nhưng mình có thể nhờ trưởng khu vực mua cái ăn hộ ạ. 하나님이 굶게 안 하셔요. Đức Chúa Trời không làm mình chịu đói đâu ạ. 반드시 도와주실 겁니다. Đức Chúa Trời nhất định sẽ giúp đỡ ạ. 그러니까 어려울수록 해야 돼요. 어려울수록. Càng khó càng phải làm ạ. 그리고 온전한 11조라고 했습니다. 온전한 11조. Và như ở đây được nói là dâng hiến 1/10 trọn vẹn ạ. 온전한 11조는 넉넉하게 드리는 거예요. 1/10 trọn vẹn tức là dư dật ạ. 또 정직하게 드리는 겁니다. Và dâng một cách chính trực ạ. 또 마음까지 해서 드리는 겁니다. Và mang cả tấm lòng mà dâng ạ. 그게 온전한 11조죠. Cái đó chính là dâng 1/10 trọn vẹn ạ. 이 11조는 자기가 관리하는 거 아닙니다. 1/10 không phải là do bản thân tự quản lý ạ. 어떤 분은 이거는 11조 다른 계좌에다 넣어놓고 Có người thì suy nghĩ rằng cái này là 1/10 này nên là bỏ sang một cái tài khoản khác, mình tự bảo quản ở đó. 여기서 이제 뭐 회비도 내고 Rồi sau đó là dùng cái một tiền này để nộp hộ phí này. 형제자매도 대접하고 Rồi dùng cái tiền này mua cơm cho anh chị em này. 그거는 11조 한 거 아니에요. Cái đó không phải là dâng 1/10 ạ. 그건 잘못하시는 거예요. Cái đó là làm sai ạ. 11조를 누가 그렇게 합니까? Ai dùng 1/10 như vậy ạ? 하나님의 것은 하나님께 드리는 거예요. Cái gì của Đức Chúa Trời mình phải dâng cho Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 알아서 쓰십니다. Đức Chúa Trời sẽ tự biết tự dùng ạ. 그죠? Đúng không ạ? 이 11조는 우리의 축복을 위한 거예요. 1/10 chính là sự chúc phước dành cho chúng ta. 8절에 Câu 8 ạ. 사람이 어찌 하나님의 것을 도적하겠느냐 그러나 너희는 나의 것을 도적질하고도 말하기를 우리가 어떻게 주의 것을 도적질하였나이까 하도다 이는 곧 11조 허물이라. Người ta có thể ăn trộm của Đức Chúa Trời được sao? Thế mà các con ăn trộm ta. Nhưng các ngươi nói chúng con có ăn trộm của Chúa đâu, và con đã ăn trộm 1/10 và tế lễ phải dâng. 모든 것이 하나님의 것인데 Tất cả mọi thứ đều là của Đức Chúa Trời ạ. 이게 내 것이라고 생각하는 것이 Cái việc mà mình suy nghĩ nó là của mình
도둑질하는 거다라고 표현하신 거예요. Chúa biểu hiện đó là việc ăn trộm mà. 자, 우리는 청직입니다. 청직. Chúng ta là những người quản gia. 청지기는 주인의 것을 맡아서 관리하는 Quản 사람. gia là người đảm nhận cái của chủ và quản lý à. 그래서 이 몸의 주인이 나예요? Chủ nhân của thân thể này là ai? Là mình à? 아니잖아요. Không phải đúng không ạ? 몸은 Thân thể này à? 음란을 위하지 않고 Không vì 몸은 việc dâm dục à? 그리스도를 위하느니라. Mà thân thể này vì đấng Christ Giêsu à? 또 그리스도도 몸을 위하시느니라. Và đấng Christ Giêsu cũng vì thân thể này à? 이 몸은 우리가 빌리는 거, 빌려서 쓰는 거예요. Thân thể này là chúng ta đang mượn và sử dụng à? 하나님 주신 거잖아요. Là Đức Chúa Trời ban cho mình đúng không ạ? 그 우리는 관리자거든요. Chúng ta là người quản lý à? 청지기. Là người quản gia. 시간도 주셨으니까 Ngài cũng đã ban cho chúng ta thời gian à? 시간도 하나님을 위해서 사용하는 것이 맞는 거예요. Thì mình phải sử dụng thời gian vì Đức Chúa Trời, như vậy mới đúng ạ. 물질도 마찬가지입니다. Đối với vật chất cũng vậy à? 우리 시대에 은행원 청지기 역할을 하고 있잖아요. Ở trong thời đại của chúng ta thì nhân viên ngân hàng thì đang đóng vai trò là người quản gia đúng không ạ? 고객의 돈을 맡아서 관리하는 겁니다. Người ta sẽ cầm tiền của khách và quản lý đúng không ạ? 근데 은행원이 Nhưng mà nhân viên ngân hàng ạ, 고객의 돈을 마음대로 쓰면 어떻게 해요? lại sử dụng tùy ý tiền của khách hàng thì thế nào ạ? 그래도 돼요? Như vậy có được không ạ? 안 되잖아요. Không được đúng không ạ? 그게 청직이에요. Cái đó chính là người quản gia thôi ạ. 우리는 청직입니다. Chúng ta là người quản gia. 그래서 하나님은요 도둑질 한다라고 말씀하신 거예요. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời mới nói rằng là kẻ ăn trộm đúng không ạ? 온전한 11조를 우리가 할 때 Khi mà chúng ta dâng hiến 1/10 trọn vẹn ạ, 하나님이 반드시 축복하게 될 거예요. Đức Chúa Trời nhất định sẽ chúc phước ạ. 이 신앙생활은 내가 투자하는 게 없으면 Đâu 거둘 수 없어요. trong đời sống đức tin nếu như chúng ta không có đầu tư thì không có thu được về ạ. 그래서 자기 물질을 쓰는 것이 Nên cái việc mà mình sử dụng vật chất của mình ạ, 때로는 필요합니다. đôi lúc là cái cần thiết ạ. 희생이 없이는 Nếu không có sự hy sinh ạ, 많은 것을 얻을 수가 없어요. thì không có thể đón nhận được nhiều thứ ạ. 투자가 있어요. Phải đầu tư vào ạ. 그래서 11조를 하면 우리의 마음도요 새로워져요. Khi mà chúng ta dâng 1/10 tấm lòng của chúng ta cũng sẽ trở nên mới mẻ ạ. 예, 아마 대부분 하실 건데요. Có lẽ tất cả đều cũng đã trải nghiệm được điều này ạ. 예, 아직 못 하시고 계신 분이 있다면 Nếu như có vị nào chưa làm được điều này ạ, 이렇게 마음을 크게 먹고 mình hãy quyết tâm một cách vững chắc ở trong lòng rằng 올해 한번 11조를 도전해 보십시오. năm nay mình thử thách cái việc là dâng 1/10 lên cho Chúa. 예, 그리고 온전하게 하지 못했던 분이 있다면은 Và nếu như có vị nào làm chưa được trọn vẹn ạ, 예, 올해는 온전하게 thì năm nay là quyết tâm là năm nay phải làm cách trọn vẹn 해보시면 좋겠습니다. thì tốt ạ. 그리고 11조는 기본이에요. Và việc 헌금의 dâng 기본. 1/10 là cơ bản trong việc dâng hiến ạ. 헌금에는 여러 가지 종류가 있습니다. Việc dâng hiến ạ, nó có rất nhiều hạng mục ạ. 우리 교회도 이 서울에 가면은 그러니까 한국의 교회에 가면은 자기 이름으로 된 헌금 봉투가 여러 개가 꽂혀 있습니다. Hội thánh ở bên Hàn Quốc ạ, thì trong mục dâng hiến ạ, thì sẽ có các ô và ghi tên cụ thể của mình ở trên cái ô dâng hiến đó ạ. 그래서 건축 헌금도 있고 Trong dâng hiến có các hạng mục như là dâng hiến xây dựng, 세계 선교 헌금도 있고 dâng hiến truyền giáo thế giới, 또 감사 헌금도 있고 dâng hiến cảm tạ, 주일 헌금, dâng hiến chủ nhật, 또 구제 헌금, dâng hiến cứu thế, 또 cứu trợ, 호적, cứu trợ, 그리고 또 교회 학교 헌금 dâng hiến trường hội thánh, 되게 많아요. có rất nhiều hạng mục ạ. 그러니까 우리도 11조만 하는 게 아니고요. Chúng ta thì không phải chỉ dâng hiến 1/10 không ạ. 이 주일 헌금은 하는 게 좋을 것 같아요. Cái việc chúng ta dâng hiến chúng ta dâng hiến chủ nhật cũng tốt ạ. 우리가 주일에 적은 물질이지만 Vào 그것도 ngày chủ nhật ạ, mặc dù là một số tiền ít thôi ạ, 우리가 마음을 다해서 준비해서 nhưng nếu chúng ta hết lòng và chuẩn bị ạ, 또 và dâng lên 물질 ạ, 그 드리는 헌금 위에 기도도 하고 và cầu nguyện cho cái tiền dâng hiến đó ạ, trong việc dâng hiến đó ạ, 그렇게 하면 좋겠어요. như vậy thì sẽ tốt ạ. 매주 Và mỗi tuần 준비해서 mình chuẩn bị ạ. 우리 교회 올 때 Khi mà chúng ta đến hội thánh ạ, 그냥 오면 안 되잖아요. chúng ta cứ đến không thì không được đúng không ạ? 그렇죠? Đúng ạ. 성경도 가져오고 Chúng ta cũng đem kinh thánh đến, 또
뭐 필기구도 가져오고 Chúng ta cũng mang cái đồ viết lách đến à? 또 하나님께 기도하고 와야죠. Chúng ta cũng phải cầu nguyện với đồ trời và đến đúng không ạ? 하나님 오늘 저에게 무엇을 주십니까? Đức Chúa Trời ơi, trong hôm nay Ngài sẽ ban điều gì cho con ạ? 우리 마음을 새롭게 해달라고 기도하고 Mình cầu nguyện là để xin Chúa làm mới tấm lòng mình ạ. 또 헌금도 준비해서 오는 거예요. Và mình cũng chuẩn bị dâng hiến đem đến ạ. 아이들이 주일 헌금한다고 하더라고요. Đứa trẻ 아이들이 đứa trẻ có nói rằng là chuẩn bị cho việc dâng hiến ngày chủ nhật để đến ạ. 저한테 돈을 달라고 하더라고요. Con nhà thầy bảo là chuẩn bị tiền đến để dâng hiến ngày chủ nhật nhưng nó xin tiền của thầy ạ. 자기 돈으로 해야 되는데. Đã nhẽ nó phải dùng tiền của nó. 하여튼 어릴 때부터 Nhưng mà từ khi còn nhỏ ạ, 그런 습관을 가지면 참 좋죠. mình mang theo cái thói quen đó thì tốt đúng không ạ? 거룩한 습관이니까요. Đấy là thói quen thánh khiết ạ. 그거 좋은 것 같아요. Cái đó là điều tốt ạ. 이 11조는 율법이 아닙니다. Việc dâng hiến ạ, 1/10 không phải là luật pháp ạ. 아브라함도 10분의 1을 멜기세덱에게 드렸습니다. Abraham cũng đã dâng 1/10 cho Melchizedek ạ. 큰 전쟁에 승리하고 Khi mà 나서 ông chiến thắng trong một trận chiến lớn ạ, 그 승전하고 돌아오는데 trong cái việc mà chiến thắng trong trận chiến và quay trở về, 멜기세덱을 만나잖아요. ông đã gặp Melchizedek đúng không ạ? 그리고 그 멜기세덱은 예수님의 그림자예요. Cái Melchizedek chính là hình bóng về Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님은 멜기세덱의 반차를 쫓는 제사장입니다. 멜기세덱은 예수님의 그림자예요. Melchizedek chính là hình bóng của Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님께서 너희 조상 아브라함도 나를 보고 기뻐했다 그랬잖아요. Giống như Đức Chúa Giêsu đã nói rằng tổ tiên Abraham của các ngươi cũng đã vui mừng khi thấy ta. 멜기세덱 만난 거 이야기하십니다. Tức là nói về cái việc mà Abraham đã gặp Melchizedek ạ. 주님께 10분의 1을 드렸습니다. 감사의 의미예요. Abraham đã dâng 1/10 mang theo lòng cảm tạ mà dâng ạ. 야곱도 Kể cả Jacob ạ, 하나님을 광야에서 하나님을 만났습니다. đã gặp Đức Chúa Trời ở trong hoang mạc ạ. 그리고 뭐라고 이야기합니까? Và đã nói gì ạ? 하나님이 내게 주신 것 중에서 10분의 1을 하나님께 드리겠나이다. Con sẽ dâng 1/10 trong những điều mà Đức Chúa Trời ban cho con lên lại cho Chúa. 11조 한 거예요. Dâng 1/10 ạ. 11조는 율법이 아니에요. 율법이라고 얘기하는 사람들도 있어요. Việc dâng 1/10 không phải là luật pháp, tại vì cũng có người nói là đây là luật pháp ạ. 신약 시대라 율법 안 지켜도 된다. 이렇게 얘기하는 사람도 있어요. Cũng có người nói rằng vì đây là thời đại Tân Ước nên bây giờ không cần phải giữ cái luật pháp 그런데 đó nữa ạ. 아브라함과 야곱 시대는 Nhưng trong thời đại của Abraham hay là Jacob ạ, 족장 시대입니다. là 율법 thời 시대 đại tộc 이전. trưởng, là thời đại trước cái thời đại luật pháp ạ. 모세 이후에 율법 시대가 시작이 됐죠. Thời đại luật pháp bắt đầu sau thời đại của Môi-se ạ. 그리고 마태복음 Và chúng ta mở Matthew ạ, 23장도 한번 보시죠. đoạn 23. 마태복음 23장 Matthew đoạn 23. (23절입니다) Câu 23. 화 있을진저 외식하는 서기관들과 바리새인들이여 너희가 박하와 회당과 근처에 11조는 들이되 율법에 더 중한 바 의와 인과 신은 버렸도다. 그러나 이것도 행하고 저것도 버리지 말아야 할지니라. Cúm cho các ngươi thầy thông giáo và người Pha-ri-si là những kẻ đạo đức giả, vì các ngươi dâng 1/10 bạc hà, hồi hương và rau cần, nhưng lại lãng quên những vấn đề trọng đại hơn của luật pháp là công lý, lòng thương xót và đức tin. Các ngươi đã làm những điều này, nhưng cũng không được lãng quên các điều kia. 예. 바리새인들은요 Những người Pha-ri-si 철저하게 11조 생활하는 것을 자랑했습니다. đã tự hào về việc mình dâng hiến 1/10 một cách trọn vẹn ạ. 여기 박하와 회당과 근처의 11조는요. Cái việc mà dâng 1/10 bạc hà, hồi hương và rau cần 예, 이 채소를 말하는 거 채소. đó là chỉ về rau cỏ 어떤 뭐 예를 들어서 ví dụ như 쌀국수에 숙주 넣잖아요. 숙주. những cái giá đỗ ở trong bát phở 숙주 100g 받으면요 10g 떼가지고 11조 바칩니다. Nếu ví dụ như mà được 100g giá đỗ thì bỏ ra 10g để dâng cho Chúa. 그러니까 이게 철저하게 그런 거 작은 것도. Tức là kể cả những cái nhỏ như vậy họ cũng triệt để trong việc dâng 1/10 그런데 더 중요한 것. Nhưng mà cái quan trọng hơn 의와 신과 인. đó là công lý, lòng thương xót và đức 의는 tin. 구원을 말하는 거예요. 칭의. Ở đây công lý ở đây là chỉ về sự cứu rỗi
구원받는 거 얘기하는 거예요. Là chỉ về việc nhận được sự cứu rỗi à? 이는 사랑입니다. Còn lòng thương xót là chỉ về tình yêu thương à? C는 믿음입니다. Còn cái cuối 신앙생활. cùng là đức tin à? Đời sống đức tin à? 그게 더 중요하다는 거죠. Cái này nó còn quan trọng hơn à? 그런데 예수님이 뭐라고 말씀하셨어요? Nhưng Đức Chúa Giêsu nói gì tiếp ạ? 이것도 행하고 저것도 버리지 말아야 할 것이니라. Các ngươi phải làm những điều này nhưng cũng không được lãng quên các điều kia. 아니 뭐 11조 하는 거 그거 필요 없어. 율법이야. 필요 없어. 이렇게 말씀 안 하셨다는 거예요. Tức là Chúa không có nói là cái việc mà dâng hiến 1/10 là điều không cần thiết, không cần làm cũng được. 그렇게 말씀 안 하셨잖아요. Chúa không có nói như vậy à? 그것도 해야 된다고 Mà 말씀하셨잖아요. Chúa nói là cái việc đó cũng phải làm. 그러니까 11조는 율법이 아닌 거예요. Vậy nên cái việc mà dâng 1/10 nó không phải là luật pháp. 우리 마가복음 Sách Mác, 다시 돌아가 보겠습니다. chúng ta cùng mở lại Mác đoạn 마가복음 12. 12장 Mác đoạn 12 ạ. 아, 43절입니다. Câu 43. 예수께서 제자들을 불러다가 이르시되 내가 진실로 너희에게 이르노니 이 가난한 과부는 연복에 넣는 모든 사람보다 많이 넣었도다. Ngài gọi các môn đồ đến và bảo, thật ta bảo các con, bà quá nghèo này đã bỏ tiền vào thùng lạc hiến nhiều hơn tất cả những người khác. 저희는 다 풍족한 중에서 넣었거니와 이 과부는 그 구차한 중에서 자기 모든 소유 곧 생활비 전부를 넣었느니라. Vì những người khác lấy tiền dư bạc thừa mà dâng, còn bà quá này rất nghèo túng nhưng đã dâng hết những gì mình có là tất cả những gì để nuôi sống mình. 주님이 다 보시는 거예요. Chúa đều thấy hết à? 주님은 모르시는 게 없습니다. Không có điều gì là Chúa không biết à? 아까 주님이 아버지라고 했잖아요. Như nãy ạ, Chúa có gọi là cha đó. 아버지가요. Người cha, 자녀의 잘못을 알면 그 생각하십니다. khi mà thấy Không có điều gì của con cái làm sai ạ, có thể suy nghĩ về điều đó à? 걱정도 하고 Có thể lo lắng à? 이걸 고쳐야 된다라고 생각하죠. Và suy nghĩ là làm thế nào để sửa cho con à? 그래서 아버지가 알면 이제 혼나는 거예요. 그죠? Nên là cha mẹ mà biết việc mình làm sai thì sẽ bị ăn mắng đúng không ạ? 그런데 우리 아버지는 Nhưng cha của chúng ta 모든 걸 다 하셔요. biết hết mọi điều à? 그러니까 아버지가 자녀의 그런 잘못이 있을 때 Nên khi mà cha biết, 육신의 아버지가 cha mà về mặt thể xác của chúng ta biết những cái điều sai trái của mình à, 그것을 걱정하고 thì sẽ lo lắng. 아버지가 그것을 걱정하고 자녀가 바른 길을 갈 수 있도록 고쳐줘야 된다. 이렇게 생각하는 것처럼 Cha mình sẽ lo lắng và suy nghĩ làm thế nào để sửa cho con mình đi đúng đường. 반드시 하나님도 그렇게 생각하실 거예요. Thì cũng vậy, Đức Chúa Trời nhất định sẽ nghĩ như vậy à? 더욱이 우리 하나님은 Huống hồ Đức Chúa Trời của chúng ta 모든 것을 다 아셔요. là đấng biết mọi điều à? 육신의 아버지는 모르는 게 많잖아요. Cha về mặt thể xác thì có nhiều điều không biết à? 근데 하나님 아버지는 Nhưng mà Đức Chúa Trời là cha 모든 것을 다 아시는 거예요. thì biết tất cả mọi điều à? 그러니까요. Bởi vậy nên 우리를 보시면서 Ngài vừa nhìn vào chúng ta 저것을 고쳐야 되는데 và sẽ suy nghĩ rằng cái kia phải sửa cho nó. 아마 하나님 그렇게 생각하실 거예요. Có lẽ Đức Chúa Trời sẽ nghĩ như vậy à? 언제 고칠까? Bao giờ mới sửa được đây? 기다리고 계시거든요. Ngài chờ đợi à? 아버지의 마음으로 Với tấm lòng của một người cha, 알지 못하시는 것이 없습니다. không có điều gì là Ngài không biết à? 왜 과부가 가장 많이 넣었습니까? Tại vì sao bà quá này lại được đánh giá là dâng nhiều nhất à? 마음이 들어가 있었기 Vì 때문에. là có tấm lòng của bà được để vào đây à? 그리고 또 하나가 Và có một điều nữa 구차한 환경 때문에. là vì cái hoàn cảnh thân thế, hoàn cảnh của bà này à? 구차한 환경 때문에 Vì cái hoàn cảnh trong lúc nghèo túng à, rất 네. nghèo túng à? 그 두 랩돈의 가치가 엄청나게 커진 겁니다. Nên là cái giá trị của 2 lepta ở đây nó rất là lớn à? 아마 우리 교회도 Có lẽ là hội thánh của chúng ta cũng vậy à? 누가 가장 많이 헌금했는지 하나님은 보실지도 몰라요. Chưa biết chừng Đức Chúa Trời cũng xem ai là người dâng hiến nhiều nhất à? 그런데 이 물리적으로 Tuy nhiên về mặt vật lý à, 큰 돈을 헌금하는 것 그것도 귀한 겁니다. cái việc mà dâng tiền, một số tiền lớn nó cũng là rất quý giá. 그런데 하나님은 그것만으로 평가하진 않으실 Nhưng mà Đức 거예요. Chúa Trời thì không phải là chỉ đem mỗi cái điều đó ra mà đánh giá à? 하나님은 부자시여가지고 Đức Chúa Trời là đấng 하나님 엄청난 부자잖아요. là giàu có, rất giàu có à? 그래서 양에는 양 별로 Nên 관심이 없습니다. nên đối với cái lượng à thì Ngài không quan tâm à?
거기에 마음이 들어가고 Ở trong đó có cả tấm lòng của mình vào đấy à? 환경까지 고려가 Và Chúa xem 되고. cả hoàn cảnh nữa à? 그러니까 구차한 중에 하는 거 헌금은요 훨씬 더 귀한 거예요. Nên cái sự dâng hiến trong cảnh nghèo túng à, là Chúa xem là quý giá hơn rất nhiều à. 많은 부자들은 풍족한 중에서 했잖아요. Người ta nhiều người thì dâng ở trong cái sự dư dật à, tiền dư bạc thừa mà dâng à. 예, 그러니까 보통 그렇죠. Thường thì là vậy đúng không ạ? 예, 보통은 여유로운 그 돈에서 자금에서 하나님께 드리는 것을 하게 되죠. Thường thì mình sẽ lấy cái tiền dư ra của trong cái số tiền dư dật của mình để dâng lên đúng không ạ? 근데 더 귀한 것은 Nhưng mà cái còn quý giá hơn thế là 하나님이 더 귀하게 평가해 주시는 헌금은 cái sự dâng hiến mà Đức Chúa Trời xem quý báu hơn nữa. 구차한 중에 하는 Đó 거예요. là cái sự dâng hiến ở trong lúc 돈이 nghèo túng à. 너무 없는데 Trong lúc 돈이 mà 너무 없는데 rất không có tiền à, 헌금을 할 때 nhưng mà mình lại dâng hiến à, 그 가치는 giá trị của nó à, 훨씬 더 커져요. là lớn hơn rất nhiều ạ. 하나님 환경을 다 아시거든요. Đức Chúa Trời nhìn và biết hết cả hoàn cảnh à. 그래서 하나님을 뺏어가시는 분으로 오해하면 안 됩니다. Bởi vậy nên mình không được hiểu lầm Đức Chúa Trời là đấng lấy đi của mình à. 이런 거 알면요 하나님께 기쁘게 드릴 수 있어요. Nếu mình biết điều này thì mình có thể dâng lên cho Đức Chúa Trời với lòng vui mừng à. 예. 드리는 게 자기에게 복인 거예요, 사실. Việc dâng lên thực tế là điều tốt cho chính mình à. 성경이 그렇게 말하고 있기 때문입니다. Vì Kinh Thánh đã nói như vậy à. 사실은 헌금 설교를 자주 해야 됩니다. Bởi vậy nên thực tế cái việc mà giảng bài về dâng hiến là phải thường xuyên ạ. 그게 목회자의 의무입니다. Cái đó là nghĩa vụ của người mục vụ ạ. 헌금 설교 싫어하는 분도 있거든요. Nhưng mà cũng có những người là ghét nghe giảng về dâng hiến ạ. 그래서 저도 불편해요. Nên 말하기. thầy cũng không thoải mái ạ. 그런데 이게 좋은 거예요. Nhưng 중요한 điều 거예요. này là điều quan trọng và là điều tốt ạ. 사실은 자주 우리가 들어야 돼요. Thực tế đây là điều mà chúng ta phải thường xuyên nghe ạ. 우리는 다 환경이 다릅니다. 그죠? Hoàn cảnh của mỗi chúng ta thì đều khác nhau đúng không ạ? 우리가 교회 오는 환경도요. Hoàn cảnh chúng ta đến hội thánh cũng vậy ạ. 다 다르잖아요. Đều khác nhau đúng không ạ? 어떤 분은 멀리서 와요. Có người thì đến từ xa đúng không ạ? 일단 이 교회 오는 것 자체가 너무 힘들어. Cái việc mà đến hội thánh tôi cũng đã mệt rồi ạ. 오면 너무 피곤해서 유아실에서 자야 돼요. Đến mệt quá nên phải đi nằm nghỉ ở trên phòng em bé một lúc ạ. 그 유아방 문 열어보면 항상 주무시는 분이 있어요. Nên là thường ạ thì mở cái phòng em bé ra thì lúc nào cũng sẽ có những gương mặt thân quen nằm trong đó ạ. 왜냐면 오토바이 타고 너무 오래 오니까. Tại vì là mọi người chạy xe máy lâu quá nên là mệt ạ. 오토바이 오래 타면요 일단 손이 덜덜덜 떨려요. Chạy xe máy lâu là cái tay nó run lần cầm cập luôn ạ. 허리도 아프고 Đau lưng nữa ạ. 더우니까 막 땀 삐질삐질 나. Nóng xong rồi mồ hôi chảy nhễ nhại ạ. 머리는 이렇게 Tóc thì xộc xệch ra bên này ạ. 피곤하죠. Mệt đúng không ạ? 그런데 그거 생각하셔야 됩니다. Nhưng mà mình phải nghĩ một điều này ạ. 하나님이 그것도 갚아주셔요. Đức Chúa Trời cũng sẽ báo trả cho điều đó ạ. 그 환경을 안 보시는 게 아니에요. 구차한 중에서 넣었다고 했잖아요. Không phải là Đức Chúa Trời không xem hoàn cảnh đâu. Giống như ở đây Đức Chúa Trời đã nói là trong cảnh rất nghèo túng người này đã dâng ạ. 그러니까 그거 나는 왜 이렇게 교회 나오는 게 어렵냐. Ôi sao khổ mình thế nhở? Đi hội thánh xa xôi vất vả. 불평할 필요 없어요. Mình không cần phải bất mãn ạ, bất bình ạ. 하나님이 다 보신다니까요. Đức Chúa Trời sẽ xem cả hoàn cảnh của mình ạ. 어쩌면 그게 나중에는 복이 될 수도 있습니다. Có khi sau này cái đấy nó thành phước cho mình ạ. 하나님이 갚아주시면 그게 복이죠. Bởi vì Đức Chúa Trời mà báo trả thì nó là phước ạ. 또 어떤 사람 너무 바쁘잖아요. Có người thì lại rất là bận ạ. 시간이 너무 없는데 Rất là không có thời gian ạ. 그 시간을 쪼개서 Nên là cố chia nhỏ thời gian ra. 교제하고 봉사하는 겁니다. Rồi đến thông công và nghe bài giảng. 그것도 다 보시는 거예요. Những điều đó Chúa cũng đều xem ạ. 어떤 사람은 출근 안 하고 Có người không đi làm ạ. 하루 종일 자다가 Ngủ nguyên cả ngày ạ. 저녁에 봉사합니다. Rồi sau đó tối đến phục vụ ạ. 그거 하고 Giữa cái việc đấy 새벽에 출근해서 với cái việc mà một người đi làm từ sáng sớm, 하루 종일 일하고 làm việc vất vả cả ngày, 또 그 지친 몸으로 mang 교회 theo một cái cơ 와서 thể mệt mỏi đến hội thánh ạ. 교제하고 봉사하고 Cùng thông công và phục vụ ạ. 하나님 보실 때 그게 똑같겠어요? Liệu rằng Đức Chúa Trời xem hai điều đó là giống nhau ạ? 우리 볼 땐 똑같죠? Chúng ta nhìn thì là giống nhau đúng không? 아 이렇게 오셨구나. 오신 것만 딱 보니까. Chúng ta chỉ nhìn vào cái là người ta đã đến là đến rồi này. 네, 하나님이 보실 때는 달라요. Nhưng mà Đức Chúa Trời là nhìn khác à? 다른 거예요. Ngài nhìn khác à? 건강도 마찬가지입니다. Đối với sức khỏe cũng vậy à? 어떤 사람은 튼튼한 사람도 있고요. Có người thì khỏe mạnh à? 약한 사람도 있어요. Có người thì 다 yếu. 사람마다 달라요. Người nào sức khỏe đều khác nhau à? 사람마다 달라요.
Mỗi người sức khỏe khác nhau ạ. 약한 사람도 있고 강한 사람도 있어. Cũng có người yếu, cũng có người mạnh à. 그죠? Đúng không ạ? 같이 신방을 이렇게 오토바이 타고 가면은 Ví dụ khi mà chạy xe máy cùng nhau đi thăm nhà 그 체력이 떨어지는 게 보입니다. sẽ thấy được ngay cái sức lực là nó xìu xuống ạ. 근데 그것도 다 보시거든요. Nhưng mà những cái đó Đức Chúa Trời cũng đều nhìn vào ạ. 똑같은 게 아닙니다. Không phải là đều giống nhau ạ. 그리고 건강에 문제가 있는 사람도 있잖아요. Và cũng có những người có vấn đề trong sức khỏe đúng không ạ? 똑같은 게 아니에요. Không phải là Chúa xem đều giống nhau đâu ạ. 구차한 그 환경을 다 보시는 Chúa 거예요. xem cả cái hoàn cảnh rất nghèo túng ạ. 또 마음 속에 있는 어려움도 보십니다. Và Chúa xem cả cái khó khăn ở trong tấm lòng nữa ạ. 마음에 어려움이 없으면요. Nếu như trong lòng không có điều khó khăn ạ, 예, 그래도 평안하고 즐겁게 신앙생활 할 수 있어요. mình có thể thực hiện đời sống đức tin một cách vui vẻ và bình an ạ. 근데 이제 마음에 어려움이 딱 생기면은 Nhưng mà khi trong lòng có khó khăn ạ, 아, 이게 어렵잖아요. thì cái này trở nên khó đúng không ạ? 사람들 만나는 것도 어렵고 Cái việc mà gặp người ta cũng khó ạ. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 우리가 항상 마음 좋은 거 아니잖아요. Không phải là lúc nào tấm lòng của chúng ta cũng tốt đúng không ạ? 어쩔 때는 Có khi ạ, 너무 괴로운 게 많아요. nhiều lúc là tấm lòng của chúng ta cảm thấy rất là khổ sở, khó chịu ạ. 그러면 어떻게 하고 싶어요? Thế thì chúng ta muốn thế nào ạ? 그냥 도망가고 싶은 거예요. Muốn chạy trốn đúng không ạ? 그냥 숨고 싶고 Muốn ẩn mình đi đúng không ạ? 혼자 있고 싶잖아요. Muốn ở một mình đúng không ạ? 형제자매도 만나고 싶지가 않아요. Không muốn gặp anh chị em. 만나면 또 웃어야 되잖아요. Gặp thì lại phải cố gượng cười, 만나면 또 대화해야 되잖아요. gặp thì lại phải nói chuyện. 그럴 때가 있잖아요. Cũng có khi như vậy đúng không ạ? 그런데 Nhưng 그럴 때 교회 오는 거예요. trong những lúc đó chúng ta vẫn đến hội thánh à? 그걸 하나님이 아신다니까요. Cái việc đó Đức Chúa Trời cũng biết à? 얼마나 구차한 환경 가운데 교회에 왔는지를 Đức 아신다니까요. Chúa Trời biết rõ mình đến hội thánh ở trong cái hoàn cảnh khó khăn, túng thiếu như thế nào ạ? 그러니까 다른 거예요. Thế là nó sẽ được xem là khác à? 우리가 이제 보여지는 모습은 다 똑같지만은 Mặc dù những cái hình ảnh được cho ra ngoài thấy ạ, thì nó đều là giống nhau ạ. 안 보이는 그 각자의 사정이 다 다르지 않습니까? Nhưng mà chẳng phải là sự tình của mỗi người ở bên trong nó đều khác nhau hay sao ạ? 어려움이 있을 때 Khi mà có khó khăn à, 우리는 불평하기 쉽죠. chúng ta thì dễ trở nên bất bình, bất mãn đúng không ạ? 왜? Tại vì sao? 나만 겪는 고난이냐고 불평하지 마세요. Mình đừng có chỉ bất mãn rằng tại sao chỉ có mình gặp phải cái hoàn cảnh khó khăn này. 어려움이 있으면은 Khi mà có khó khăn à, 나는 왜 이렇게 힘들까? sao mình mệt mỏi và khó khăn như vậy? 그런데요, Thế nhưng 그 어려운 것이 축복이 될 수도 있는 거예요. sự khó khăn đó nó có thể trở thành sự chúc phước ạ. 네. Vì sao ạ? 과부가 왜 특별해졌습니까? Vì sao bà quá đã trở nên đặc biệt ạ? 이 한 가난한 과부가 왜 특별해졌어요? Tại vì sao một bà quá nghèo này lại trở nên đặc biệt ạ? 구차한 중에 있었기 Vì là 때문에. bà ở trong hoàn cảnh rất nghèo túng à? 그거는 물질로만 해석하면 안 Cái 됩니다. này mình không chỉ được phân tích về mặt vật chất đâu ạ. 정신적으로도 아주 피폐한 그런 환경에 있었을 수도 있어요. Cũng có khi là ở trong cái hoàn cảnh rất đỗi khổ sở về mặt tinh thần ạ. 그러지 않겠어요? Chẳng phải như vậy sao ạ? 많은 사람에게 조롱을 받을 수도 있고 이 Cũng có thể là bị nhiều người chế giễu ạ. 과부가요. Bà quá này ạ. 궁핍한 환경을 보시는 겁니다. 하나님. Đức Chúa Trời nhìn vào cả cái hoàn cảnh túng thiếu ạ. 우리는 과부처럼 하나님께 많은 것을 드렸다고 하는 그런 칭찬을 받아야 됩니다. Chúng ta phải nhận được lời khen giống như bà quá này, đó là đã dâng nhiều ạ, từ Chúa. 네. 생활비를 드렸다? Bà đã dâng cả tiền sinh hoạt phí. 자기의 일반적인 기준을 뛰어넘는 거예요. Nó vượt qua khỏi cái tiêu chuẩn bình thường của mình. 여러분 우리 중에 누가 Thưa mọi người, 생활비를 떼서 하나님께 드리겠습니까? mọi người trong chúng ta có ai có thể bỏ tiền sinh hoạt phí của mình ra dâng lên cho Chúa không ạ? 그건 어려운 거잖아요. Cái đó là điều khó đúng không ạ? 네. 그것은 일반적인 기준을 뛰어넘은 사람인 거예요. Cái đó chính là người vượt qua cả những cái tiêu chuẩn bình thường ạ. 우리가 주님을 과하게 사랑할 필요 있습니다. Chúng ta cũng cần phải yêu thương Chúa một cách quá. 주님은 우리의 그 과한 사랑을 받으시기에 충분하신 분이에요. Chúa là đấng đủ để có thể nhận được tình yêu thương quá của chúng ta. 왜냐하면 주님이 우리를 과하게 Tại vì 사랑하셨거든요. Chúa đã yêu thương chúng ta một cách quá mức ạ. 주님은 우리를 위해서 Chúa 죽어주셨습니다. đã chết vì chúng ta. 어떤 사랑이 Một tình yêu như thế nào?
죽음보다 크겠습니까? mà lại còn lớn hơn cả cái chết à? 그건 일반적인 사랑 Đó không phải 아니잖아요. là một tình yêu thông thường đúng không ạ? 우리도 Chúng ta 주님께 그런 사랑을 돌려드려야 돼요. cũng phải dâng lại tình yêu như vậy đối với Chúa. 과부의 헌금은 Sự dâng hiến của bà quá 자기의 일반적인 사랑을 뛰어넘은 nó là tình yêu vượt qua cái sự bình thường à? 자기의 한계를 뛰어넘은 사랑이라는 거예요. Nó là tình yêu vượt qua khỏi cái giới hạn của mình à? 예, 우리도 그렇게 할 수 Chúng 있습니다. ta cũng có thể làm như vậy à? 주님께 귀한 거 드릴 수 있습니다. Chúng ta có thể dâng điều quý giá lên cho Chúa. 주님께 마음을 드리고 Chúng ta dâng tấm lòng của mình lên cho Chúa. 우리의 환경을 보시는 주님을 기억하고 우리가 기쁘게 드릴 수 Và 있습니다. suy nghĩ đến cái hoàn cảnh mà dâng lên cho Chúa. 예, 그리고요 지금보다 더 많은 거 할 수 있어요. Bây giờ chúng ta cũng có thể làm nhiều cái hơn bây giờ ạ. 지금보다 더 멋지게 신앙생활 할 수 있다는 거예요. Tức là chúng ta cũng có thể thực hiện đời sống đức tin ngầu hơn bây giờ ạ. 그러면 Nếu vậy ạ, 주님이 반드시 사용하십니다. Chúa nhất định sẽ sử dụng ạ. 제가 다낭에 갔다 왔거든요. Vừa rồi thầy có đi Đà Nẵng về ạ. 다낭에 지금 7분 정도 신앙생활 하고 Ở Đà Nẵng 계시더라고요. bây giờ có khoảng 7 người đang thực hiện đời sống đức tin ạ. 그런데 이제 교제하면서 Và trong lúc thông công ạ, 우리 교회와 하노이 교회도 생각이 났습니다. thầy nhớ đến hội thánh mình và hội thánh Hà Nội ạ. 다낭에 7명 한국 사람밖에 없어요. Ở Đà Nẵng cũng chỉ có 7 người Hàn thôi ạ. 여기에 교회가 생길 수 있을까? Liệu rằng ở đây có thể hình thành hội thánh được không? 그런 생각이 드는 거예요. Thầy có cái suy nghĩ như vậy. 과연 여기에 교회가 생길 수 있을까? Liệu rằng ở đây có thể hình thành hội thánh được không? 근데 사실 사이건 교회도 그렇게 시작했잖아요. Nhưng mà thực ra hội thánh Sài Gòn của chúng ta cũng đã được bắt đầu như vậy đúng không ạ? 하노이도 마찬가지고. Hà Nội cũng vậy ạ. 처음에 아무것도 없었고요. Lúc đầu không có ai cả. 한 형제님이 출장을 오시면서 Một người anh em được công tác qua đây, 그게 뭐 거의 18년 정도 됐나요? gần như là 18 năm trước rồi đúng không ạ? 그래서 몇몇 자매님들이 구원을 받고 모임이 시작이 되고 Rồi một vài người chị em nhận được sự cứu rỗi rồi buổi nhóm bắt đầu từ đó. 또 모임이 있으니까 또 한국에 돌아갈 수가 없어서 Vì có buổi nhóm nên không có thể quay về Hàn Quốc nữa. 여기에 남게 되고 Nên ở lại đây ạ. 그리고 계속 선교팀을 요청해서 Và liên tục 집회를 하게 mời 되고 đoàn truyền giáo qua làm hội thảo kinh thánh. 그러다가 상주 전도인이 파송이 됐고 Thế sau đó có nhà truyền giáo được cử qua đúng không ạ? 그렇게 여기서 구원받는 사람들이 한 분 한 분 모이다 보니까 Rồi có thêm từng người nhận được sự cứu rỗi nhóm lại ở đây ạ. 이렇게 됐잖아요. Thế là bây giờ thành thế này đúng không ạ? 그리고 앞으로도 Và rồi sau này ạ 훨씬 더 많은 전도가 될 겁니다. sẽ được truyền giảng nhiều hơn nữa. 그게 너무 신기하더라고. Cái 갑자기 điều 그 đó nó rất 생각하니까. là thần kỳ ạ khi mà nghĩ đến ạ. 아 다낭에도 Tức là ở Đà Nẵng 교회가 생길 수 있겠구나. cũng có thể hình thành hội thánh ạ. 그래서 우리 다낭이 고향이신 분 있죠? Và vậy nên những anh chị em nào mà quê ở Đà Nẵng và xung quanh Đà Nẵng ạ, 전도하러 갑시다 빨리. chúng ta mau chóng đi truyền giảng cùng nhau thôi ạ. 구영재님. Người em Vũ, 거기 친구들이 많대요. người em Vũ kêu là ở đấy nhiều bạn lắm ạ. 그래서 진짜 구원받은 사람은요 씨앗처럼 Người mà nhận được sự cứu rỗi nó sẽ trở thành hạt giống ạ. 땅 속에 탁 심기거든요. Và nó sẽ được gieo xuống đất ạ. 그리고 거기 박혀서 Và sau đó nó sẽ đâm rễ ở đấy ạ. 싹이 나고 이삭이 납니다. Nó sẽ đâm chồi và nảy lộc đúng không ạ? 많은 열매가 Nó 맺혀집니다. sẽ kết được nhiều trái ạ. 와 다낭이 그렇게 될 거예요. Ở Đà Nẵng cũng sẽ được như vậy ạ. 그래서 다낭도 기억해 주시고 Và vậy nên mong là mọi người cũng nhớ đến Đà Nẵng 기도해 주시면 và cầu 좋겠습니다. nguyện cho nhóm ở Đà Nẵng ạ. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 저희들을 구원해 주시고 많은 귀한 것들 저희들에게 주셔서 Chúng 감사드립니다. con xin dâng lời cảm tạ ơn từ Chúa Trời vì Ngài đã cứu vớt và ban cho chúng con nhiều điều quý báu. 주님 저희에게 있는 모든 것이 주님께서 허락해 주신 것입니다. Mọi điều quý giá của chúng con đều là do Chúa cho phép đến với chúng con. 저희가 늘 주님을 가장 귀하게 여기고 Xin Chúa giúp đỡ để chúng con luôn xem Chúa là quý giá nhất 주님께 귀한 것을 드리는 자 될 수 있도록 và có thể 도와주시옵소서. trở thành người dâng điều quý giá lên cho Chúa. 주님 그 과부가 구차한 중에 자기 생활비 전부를 내었습니다. Chúa ơi, bà hóa đó đã dâng toàn bộ tiền sinh hoạt phí của mình ở trong cảnh nghèo túng.
그 자매님의 그 믿음을 우리가 본받을 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể noi gương theo đức tin của người chị em đó. 우리가 그 사람처럼 주님을 사랑하는 그런 사람이 될 수 있도록 Xin Chúa giúp 도와주시옵소서. đỡ để cho chúng con cũng có thể trở thành người yêu thương Chúa như vậy. 우리 교회에 경제적으로 어려우신 분들이 많이 계십니다. Chúa ơi, trong hội thánh của chúng con cũng có nhiều anh chị em khó khăn về mặt kinh tế. 주님 그 구차한 그 환경을 알아주시고 Xin Chúa Ngài cũng xem xét cả cái hoàn cảnh túng thiếu của anh chị em. 또 적은 소득이지만 또 그 안에서 기쁨을 허락해 주시기 원합니다. Mặc dù là một số tiền nhỏ nhưng nguyện xin Chúa Ngài cũng ban cái sự vui mừng ở trong đó. 또 물질 때문에 어려움이 없을 수 있도록 하나님 도와주시고 Và xin Chúa Ngài giúp đỡ để mọi người không có gặp khó khăn trong vật chất. 또 가진 것에 만족하는 지족하는 마음도 주님 허락해 주시옵소서. Và người xin Chúa Ngài cũng cho phép những cái sự giúp đỡ của Chúa ở trong hoàn cảnh khó khăn của mọi người. 주님 다낭에도 적은 무리지만 형제자매님들 모이고 있습니다. Chúa ơi, ở Đà Nẵng mặc dù là nhóm họp nhỏ nhưng cũng có những anh chị em của chúng con đang nhóm ở đó. 거기에도 주님의 백성들이 많이 있음을 저희들 알고 있습니다. Chúa ơi, chúng con biết được rằng ở đó sẽ có nhiều dân của Chúa. 주님 축복해 주셔서 Người xin Chúa Ngài chúc phước 영혼들을 보내주시고 và gửi linh hồn cho chúng con. 또 귀한 교회가 세워질 수 있도록 Và 도와주시옵소서. người xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho hội thánh quý báu có thể được gây dựng. 예수님 이름으로 Chúng con thành 기도드렸습니다. kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.